Tập trước trong The New Mentor, người mẫu toàn năng 2023. Vượt qua những vòng thi gay cấn và sự cạnh tranh khốc liệt, top 24 người mẫu xuất sắc nhất của 4 Super Mentor đã lộ diện, chính thức bước vào những chặng đua đầy khó khăn phía trước, thể hiện hết kỹ năng và bản lĩnh để chinh phục danh hiệu cao quý nhất. Đổi góc mặt đi, một người nhìn vô máy đi. Bây giờ có ai muốn mì điên không? Rồi, tươi tươi lên một chút nè các chị em ơi. Các bạn chỉ cần một dáng đẹp thôi, còn lại đổi góc mặt và thần thái của mình. Cảm ơn nhà tài trợ công nghệ và phong cách Samsung Galaxy Z Flip 5 nhập hội linh hoạt đã đồng hành cùng chương trình. Đến với cuộc thi này cũng là cuộc thi đầu tiên mà mình tham gia và mình khá là run bởi vì có rất là nhiều các thí sinh mạnh. Ngày hôm nay thì mình đến đây với một trạng thái rất là nhiều năng lượng, cảm thấy rất là háo hức với những cái thử thách diễn ra tiếp theo. Cảm thấy có một cái gì đấy thổn thức ở trong tim của mình mà lúc ấy cảm thấy rất là khó tả. Tự nhiên những cái cảm xúc bồi hồi, hồi tưởng về cái khoảng thời gian rất là dài gắn bó với điệu múa dân gian này. Các bạn vừa được thưởng thức một cái phần thể hiện hết sức là tuyệt vời đến từ nghệ sĩ ưu tú Linh Nga qua phần múa sen đầy nghệ thuật. Cảm ơn chị. Tôi là Dược Sĩ Tiến, host của The New Mentor 2023, người mẫu toàn năng 2023. Và chào mừng tất cả các bạn đến với Comprehensive Area. Thông thường thì khi mà chúng ta nhắc đến model, chúng ta chỉ nghĩ tới cái kỹ năng là catwalk nè, hoặc posing, hoặc là chụp ảnh thôi. Tuy nhiên đến với The New Mentor 2023 thì các bạn không phải chỉ giới hạn ở bao nhiêu đó kỹ năng thôi, mà chúng tôi đòi hỏi nhiều hơn như vậy nữa. Và để mà các bạn có thể tạo được những ấn tượng mạnh mẽ, những dấu ấn sâu đậm trong sự nghiệp của mình để trở thành người mẫu toàn năng, thì các bạn sẽ bắt buộc phải có những giá trị nội tại từ bên trong. Và đó là lý do tại sao mà chúng tôi sẽ cho các bạn tiếp xúc với những cái loại hình nghệ thuật mà có thể là các bạn cảm thấy nó không có liên quan gì với model cả, nhưng thực chất nó lại có một cái sự liên kết rất là sâu nặng với cái ngành công nghiệp thời thượng này. Và ngày hôm nay các bạn sẽ được tiếp xúc với môn nghệ thuật đầu tiên, đó chính là múa sen. Và cùng với super hot của chúng ta ngày hôm nay chính là nghệ sĩ ưu tú Linh Nga. Xin chào Dược Sĩ Tiến. Xin chào tất cả các thí sinh của The New Mentor 2023.
Nga cũng diễn rất là nhiều những tác phẩm về múa sen, nhưng mà cái không gian ngày hôm nay lại được diễn trước mặt rất là nhiều các thí sinh thì có một cái trải nghiệm rất là mới. Đối với Nga thì thời trang bây giờ là một xu hướng rất là lớn và thay đổi rất là nhiều. Chính vì vậy có thể là các cái bộ môn nghệ thuật như xiếc này, như thời trang này và các nghệ thuật khác lồng ghép vào với nhau thì sẽ cho chúng ta được nhiều trải nghiệm hơn và sẽ có một cái giá trị lớn hơn. Và ngày hôm nay được đến đây, hy vọng rằng cái bài múa vừa rồi sẽ có một cái gì đó làm cho các bạn cảm nhận được cái vẻ đẹp của hoa sen. Chắc mọi người và các em cũng biết hình ảnh hoa sen là một cái hình ảnh rất là đẹp cho người phụ nữ Việt Nam. Từ đó chúng ta cách điệu lên, chúng ta có những cái bài ca, những điệu múa và những bộ quần áo thời trang rất là đẹp để lột tả được tất cả những cái phong thái, cái tâm hồn đấy và những cái ngôn ngữ hình thể đó. Để một bức hình thật đẹp thì chúng ta cần phải có một cái sự uyển chuyển, một cái thần thái và một cái tâm hồn thật đẹp. Nga múa rất là nhiều rồi, nhưng mà để truyền tải lại thì Nga nghĩ là chúng ta sẽ có những lúc mà để chúng ta tập luyện với nhau và các bạn được xem Nga được xem các bạn, đó là một cái sự học hỏi lẫn nhau. Và Nga cũng mong rằng tất cả những cái động tác múa thật đẹp có thể áp dụng để cho các bạn thực hành được tất cả những cái bài thi của ngày hôm nay. Và đó cũng chính là tinh thần, là slogan của chúng tôi khi các bạn đến với Comprehensive Area Well-rounded from within, phát triển toàn diện từ bên trong. Và các bạn biết không, đối với luật lệ của chúng ta thì cứ ở mỗi tập với hoạt động đầu tiên này sẽ có một trong số 4 Super Mentor sẽ cùng đến đây để quan sát và theo dõi hoạt động đầu tiên này của các bạn. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng chào đón Super Mentor Hương Giang. Chào Super Coach Linh Nga. Như các bạn đã thấy, không đơn thuần để mà chúng ta có thể trở thành một người mẫu toàn năng, một new mentor trong tương lai. Chúng tôi muốn mang tới cho tất cả các bạn hiểu được chính xác cái giá trị là gì. Các bạn có thể có những kỹ năng chụp hình, có những kỹ năng posing, nhưng chắc chắn các bạn không thể nào có một ánh mắt của một nghệ sĩ múa. Như các bạn diễn áo dài, các bạn diễn áo tứ thân, các bạn diễn với sen, các bạn diễn với quạt, hay là các bạn chụp những bìa tạp chí như là Heritage, thì làm sao để mà bạn bè quốc tế khi mà nhìn các bạn họ hiểu được rằng là thời trang Việt Nam là như vậy, văn hóa Việt Nam là như vậy và linh hồn Việt Nam là như vậy. Thì đòi hỏi những người mẫu phải đạt được một cái technique, một cái level mà với tôi thì hiếm có chương trình nào mà mang tới cho các bạn những cái trải nghiệm này. Trong năm nay là năm mà chúng ta đề cao bộ môn nghệ thuật dân gian, thì nếu như kết hợp được với thời trang thì nó sẽ là một cái bước tiến hóa rất là tốt. Thì hy vọng rằng ngày hôm nay với cái hoạt động đầu tiên này sẽ giúp cho tất cả các bạn hiểu được chính xác mình sẽ phải làm gì khi các bạn gặp những concept như vậy ở trong tương lai. Và bây giờ sẽ là hoạt động đầu tiên của top 24 The New Mentor 2023 với Super Coach Linh Nga. Xin chào tất cả các người mẫu. Thật là bất ngờ khi thấy tất cả các bạn đã đi hết những cái đôi giày múa. Các bạn biết không, cái giày múa này là Nga đi trong khoảng tầm gần 15 đến 16 năm nay. Nhưng mà mỗi một lần đi chụp hình á thì thật ra là chúng ta không thể đi giày múa được. Chính vì vậy là phải đi những đôi giày cao gót. Nga hay chụp áo dài thì thường là phải đi những đôi giày cao gót thì chúng ta mới nhìn thấy được hết tất cả các cái dáng của áo dài. Khi các bạn nhìn thấy là chúng ta mặc áo dài thì trước tiên là một cái văn hóa của Việt Nam đã được hiện ra. Và thậm chí có những lúc chúng ta còn phải đội mấn này, đội nón quay thao này và cầm quạt. Áo dài chúng ta có thể đứng rất là nhiều kiểu. Chúng ta có thể đứng như thế này. Đây cũng là một cái dáng rất là đẹp trong múa. Nếu chúng ta đứng ngang như thế này, chúng ta chỉ cần xoay một xíu thôi, rất là đẹp. Chúng ta chỉ thêm một chút xíu cái hồn, đó là cái phần ở trên này. Chúng ta đẩy cầm lên một chút xíu thôi. Hoặc có thể nhìn xuống, hoặc có thể nhìn lên. Đối với Nga thì tay là một phần rất là quan trọng. Có những cái áo dài thì nó sẽ ngắn hơn, thì sẽ lộ ra rất là nhiều những cái ngón tay của các bạn. Các bạn có thể để khép lại. Những cái bộ quần áo mà hơi mạnh mẽ, chúng ta có thể dùng cái tay, chúng ta có thể che mặt. Nhưng mà đối với áo dài á, thì Nga nghĩ là chúng ta phải thả lỏng hết. Từ ánh mắt này, toàn bộ cho đến cái chân chúng ta cũng đứng. Chúng ta cũng phải có một cái dáng, có một cái hồn. Bộ môn múa là một bộ môn khó, nhưng vì mình có khả năng catwalk tốt và cổ chân của mình vững, với những cái bước cơ bản thì mình làm khá ok. Nhưng mà các bạn lưu ý là khi mà diễn áo dài, chúng ta không thể đứng quá rộng được. Thì chúng ta có thể đứng vắt chéo chân hoặc đứng sang ngang. Trọng tâm chúng ta có thể để sang bên này. Khi lên hình thì Nga mong muốn được là từ cái ánh mắt này, từ tất cả mọi thứ nó phải đồng điệu và nó có một cái dáng cố định. Bởi vì là áo dài chúng ta không thể đứng những cái dáng nó quá to, quá rộng. Nó mất đi cái sự nghiêm chỉnh của cái tà áo dài của Việt Nam. Cái bàn tay nó cũng rất là quan trọng. Bàn tay nó như là một cái tín ngưỡng á, nó như là một cái tâm hồn, nó là chính giữa. Ở đây, hoặc là ở đây, hoặc là ở đây. Trong múa thì mỗi lần múa chúng ta sẽ có 1 lần 8, 2 lần 8 và 3 lần 8. Nhưng mà nhiều khi mình quen á, thì mình có thể đứng mỗi một dáng 3 nhịp. Ví dụ như 1, 2, 3 này. Xong rồi tay lên 1, 2, 3 là được 2 dáng rồi. Bây giờ chúng ta có thể thử 1, 2 dáng nhá. Cho chị mời khoảng 1, 2 bạn lên được không? Cho chị mời Vân này, mời Trà My nha.
thử nhá. Một cái dáng này nghiêng này. Ví dụ như chúng ta để tay như này mà chúng ta để tay như này thì phần tay nó sẽ bị ngắn. Chúng ta thả lỏng ra. Đúng rồi. Có rất là nhiều những bộ áo dài thì thường các cái họa tiết của họ ở dưới, cho nên chúng ta đừng che mất những cái họa tiết đó, thì chúng ta có thể đứng những cái dáng như thế này. Thì cái tay phần trên chúng ta có thể cụm lại như một bông hoa sen vậy đó. Đúng rồi. Đúng rồi. Không nhất thiết phải cười quá nhiều, nhưng mà toàn bộ cái thần thái của chúng ta phải rất là nhẹ lại để cho thả lỏng toàn bộ, để cho tay này và cái bông hoa này nó lột tả. Đừng quá cao mà cũng đừng sát quá ngực. Chúng ta có thể nhô ra một chút xíu cũng được. Nếu bọn em đứng thẳng nhá, nó sẽ không được đẹp. Bọn em chỉ cần nghiêng một chút nó cũng sẽ đẹp. 1, 2, 3. Em có thể đứng thẳng lên, không nhất thiết phải đúng rồi. Em nghiêng một chút xíu nữa cho nó nhẹ đi một tí. Đẹp rồi đấy. Cái tay nếu mà em chụm lại là phải chụm khít vào. Em mở ra phải mở ra. Đúng rồi. Đúng rồi đấy, đẹp rồi đấy Vân. Rồi, ok, cảm ơn mọi người. Những cái động tác mà chị Linh Nga chỉ á, là tay mọi người phải mềm mại, phải uyển chuyển. Nhưng mà với tay của Huyền Thanh ấy, nếu như muốn mềm mại thì đấy, mọi người đánh giá coi có mềm không. Tay chân Huyền Thanh như đàn ông vậy đó, không thể nào mà uyển chuyển như mấy bạn khác được. Kêu em, mời em. Bây giờ nhá, em thử mặc áo của chị này. Chúng ta đang phải mặc một những cái bộ quần áo rất là cồng kềnh và nhiều họa tiết như vậy, thì chúng ta có thể làm những động tác như thế nào. Ví dụ nhá, em có thể đứng thẳng cũng rất là đẹp. Đúng rồi, trong múa bọn chị thường hay đứng khép chân. Bọn chị rất là ít đứng ngang hai hàng hoặc như vậy. Bọn em đứng như thế này. Tay em có thể để dài ra, sẽ nhìn thấy những cái ngón tay rất là đẹp. Cầm ngửa lên một chút xíu. Cái tay này mình phải có hồn lên một chút xíu nữa. Thả lỏng toàn bộ ngón tay ra. Khi mà mình mặc đồ vào mình sẽ có một cái cảm giác nó cũng sẽ rất là khác. Cái này nó hơi thấp. Em có thể cao lên một chút xíu nữa thì sẽ nhìn được hết tất cả cái phần lườn của em, sẽ rất là đẹp. Thường thì đừng nhìn xuống dưới nhiều, vì cái mắt của mình rất là đẹp, nó sẽ truyền tải được rất là nhiều những câu chuyện. Có thể quay 1, 2, 3 nhưng mà em phải nhìn luôn vào ống kính. Có thể nhìn sang bên trái, bên phải cũng được. Mình sẽ được mở mang một cái tư duy về hình thể cũng như là cách posing mới, thay vì những cái lối mòn cũ mình đã đi. Có những cái bước đi á, nó rất là nhẹ. 1, 2, 3, 4. Rồi bây giờ thêm một chút hông cho nó nữ tính một tí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bây giờ chúng ta thử nhá. Chúng ta quay 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Lúc mà tôi ở dưới tập cùng các bạn thì mình kiểu mình thấy chị làm sao mình làm y như vậy. Nhưng mà chị thì làm rất là đẹp. Chị đi từ từ, chị làm nhìn vô thấy cái là thấy dáng liền luôn á. Còn tôi ở dưới thì mình đã như con cào cào, tay chân cứ kiểu lọng cộng á mọi người. Lúc đó Ngân có quay qua nhìn em Chandler á, xong tự nhiên bị mắc cười. Tại kiểu tưởng đâu có mình nên mình làm thấy ghê, ai về Chandler cũng làm thấy ghê không kém mình. Thử hoa sen lên trên. Rồi, ok. Bây giờ bọn em thử nhá, bọn em tự feel theo cái cách của bọn em. Chị sẽ ngồi đây chị xem và sẽ chọn ra xem cái dáng của bạn nào đẹp nhất nhá. Rồi, Vân thử xoay xem nào. Mặt nhẹ xuống. Rồi, cho chị một bạn nữa lên đây nào. Nào, 2 bạn nữa nào. Vũ đạo thì hồi nhỏ em cũng có tham gia một vài tiết mục vũ đạo của trường nhưng mà cũng không nhiều lắm. Cá nhân em cảm thấy người em khá là cứng. Nào, vào một dáng nào nào. Vân có thể ngồi xuống cũng được. Em có thể tạo dáng với cả Vân ở dưới cũng được. Hai người có thể tương tác được với nhau. Đó. Khi nhạc chưa hết thì đừng có bị tụt cái cảm xúc đấy. Cứ diễn cho đến khi nào nhạc hết thì thôi. Có thể là trong một tiết học chúng ta không thể nói hết với nhau, chia sẻ hết được. Vì Nga biết là có một số bạn đang hơi ngại ngùng, chưa biết tay để đâu, chân để đâu. Nhưng mà cái đấy nó không quan trọng đâu. Khi chúng ta nghe nhạc hay và chúng ta hòa mình vào và chúng ta có thể tương tác với múa đôi hoặc là tạo dáng chung với người này người kia thì các bạn sẽ cảm thấy tự tin hơn. Và chúng ta khi cần nhạc, đã có nhạc thì chúng ta phải hòa mình vào cái bài nhạc đó. Bài nhạc đó không quan trọng là nhanh hay là chậm,
nhưng mà chúng ta phải diễn hết cho đến khi nào hết nhạc thì thôi. Bởi vì cái cảm xúc nó đang lên. Đứng, ngồi, quay nó chỉ là một cái hình thức thôi, nhưng cái quan trọng là chúng ta hiểu được cái thần thái đó và chúng ta thả hồn vào đó thì chúng ta sẽ cảm thấy nhẹ nhàng hơn. Cảm ơn phần hướng dẫn vừa rồi của Super Coach nghệ sĩ ưu tú Linh Nga. Sau khi mà các bạn đã được Super Coach nghệ sĩ ưu tú Linh Nga của chúng tôi hướng dẫn cho các bạn những động tác, những kỹ thuật cơ bản cũng như là thần thái của múa sen là như thế nào rồi, thì bây giờ sẽ là lúc các bạn ứng dụng những điều đã được học cùng với kỹ năng người mẫu của mình để thể hiện tinh thần của bộ môn nghệ thuật này thông qua một bộ ảnh thời trang high fashion. Đây sẽ là bộ ảnh nằm trong bộ sưu tập Legacy of the New Mentor 2023 và sàn diễn hôm nay của các bạn chính là bồn hoa sen ở sau lưng tôi đây. The New Mentor luôn mang đến những cái thử thách mà mình không thể ngờ trước được. Và mỗi bạn sẽ có 2 phút để thực hiện bộ ảnh nằm trong bộ sưu tập The Legacy of the New Mentor này. Nên nhớ rằng là chúng ta sẽ có với 3 bức ảnh đẹp nhất cùng 3 bức ảnh tệ nhất. Đây là cái cuộc thi đầu tiên, nó có độ cọ sát thí sinh rất là gay gắt và rất là cao. Và cũng có một tin vui cho các bạn, đó là để đảm bảo được hình thể, sức khỏe, sắc vóc của người mẫu thì chúng ta sẽ cần phải luyện tập thường xuyên. Và cũng chính vì vậy ngày hôm nay top 24 sẽ nhận được 24 thẻ Treasure X là thẻ tập linh hoạt với thời gian là 6 tháng ở hệ thống California Fitness and Yoga Việt Nam. Mình là một người khá là lười vận động, thế nên là việc tham gia chương trình nói chung và việc nhận được những cái đặc quyền của California nói riêng là một cái cơ hội rất là tốt để mình có thể phát triển bản thân cả về mindset và cả về hình thể nữa. Và tất nhiên phần thưởng của top 3 thí sinh có bức ảnh đẹp nhất trong hoạt động photoshoot ngày hôm nay sẽ nhận được 3 thẻ tập Iconic là thẻ tập đẳng cấp nhất từ thương hiệu California Fitness and Yoga Việt Nam với thời hạn 1 năm. Và bộ hình ngày hôm nay được thực hiện bởi giám đốc sáng tạo Alex Fox cùng với nhiếp ảnh gia Minh Toàn. Để mà tạo dáng với lại concept sen cũng giống như là kết hợp với múa và để ăn với lại những cái nhịp làm việc của anh Photo Minh Toàn thì không phải là một điều dễ dàng. Tại Comprehensive Area lần này, các người mẫu sẽ thực hiện hoạt động đầu tiên chính là chụp hình cho bộ ảnh thời trang The Lotus nằm trong bộ sưu tập The Legacy of the New Mentor. Họ sẽ phải hóa thân thành những bông sen đang vươn lên khoe sắc uyển chuyển, từ đó làm nổi bật sự kết hợp đầy tinh tế giữa loại hình nghệ thuật múa sen của dân gian và thời trang cao cấp, đồng thời tôn lên vẻ đẹp thanh khiết của quốc hoa Việt Nam. Và bây giờ sẽ là bộ hình đầu tiên mang tên The Lotus của bộ sưu tập The Legacy of the New Mentor 2023. Creative Directed by Alex Fox, Photo by Minh Toàn, trang phục của nhà thiết kế Hà Linh Thư, A Tale of Not, Hà Linh Thư Fashion Show 2023 Not. Và bây giờ xin mời người mẫu đầu tiên, người mẫu Nguyễn Lâm Châu. Là người đầu tiên mình có thể khai thác được rất nhiều dáng pose nhất và cũng không bị trùng với bất kỳ một ai. 2 phút của bạn bắt đầu. Mình chỉ cần tạo những cái dáng chắc thôi, không cần phải quá nhiều. Thì 2 phút không phải là thời gian quá ngắn. Cái người đang hơi bị ngửa quá, em cố gắng hơi nghiêng người một xíu đi, cảm giác nó sẽ đó. High fashion em phải bẻ cong cái người nữa. Tiếp theo xin mời người mẫu Như Vân thuộc team Super Mentor Hồ Ngọc Hà. Và bây giờ 2 phút của bạn bắt đầu. Vân thích những bộ ảnh mà thiên về cảm xúc, sự tĩnh lặng lại. Đây chính là cái sở trường của Vân. Vân nghĩ cái set hôm nay rất là hay. Mọi người muốn cho model tương tác với hoa sen nhưng mà lại chính là một bông hoa sen đẹp nhất. Với cái đầm này thì ngửa về cái phía kia nó sẽ đẹp hơn đó Vân. Dáng bẻ được cái người nữa, thấp xuống nữa nó mới đẹp. Tiếp theo, xin mời người mẫu Thanh Tuyền, Phạm Hoàng Yến, Hờ Duyên thuộc team Hồ Ngọc Hà. Và 2 phút của bạn bắt đầu. Mình mong muốn là ở giữa một cái chậu sen và những bông hoa sen, mình sẽ là hoa sen đẹp nhất. Và khi mình vươn người lên thì mình cảm giác như mà muốn trở nên đặc biệt và khác biệt so với những bông còn lại.
Chuyển động chậm lại Yến ơi. Cho photo vào bắt đã. Em ráng có một tấm hình thật đẹp trước Yến ơi. Cũng do một phần là mình nghiêng về high fashion nhiều hơn, và cũng có lẽ là do mình vẫn chưa tập luyện nhiều để giải phóng được hình thể của mình. Ngón tay mềm. Ngón tay mềm ra em. Thả lỏng cổ ra, đúng rồi. Cũng may mắn là mình có một gương mặt dễ nhìn và chân tay mình cũng linh hoạt nữa, cho nên nó cũng giúp ích cho mình rất là nhiều. Đi lên bục luôn em đi. Em thích ở ngoài hả? Tại vì tất cả mọi người đều đứng vào giữa, đôi khi mình chỉ cần đứng cạnh thôi hoặc là mình ngồi xuống thì đã đẹp rồi. Chống hai tay ra sau, ngả cái lưng ra, đó. Vừa rồi, góc mặt vừa rồi. Thế. Tiếp theo xin mời người mẫu Ngọc Ánh, team Super Mentor Thanh Hằng. Nhận được bộ đồ này và biết được shot hình hôm nay mình chụp thì em cảm thấy rất là ưng ý. Giống chị Hằng trên cung trăng nha. Y chang luôn. Cảm thấy mình tự nhiên mình có một cái năng lượng và một cái mood vào hơn. Đó. Đó, có hình rồi đó. Có hình đẹp đó nha. Đó. Ê, có hình rồi đó. Cái thử thách này em tự tin khoảng 80%, cảm thấy là mình đang làm đúng. Tiếp theo xin mời người mẫu Kim Phương thuộc team Thanh Hằng. Phương chưa từng thử với lại những cái concept mà mềm mại, nhẹ nhàng như vậy bao giờ. Để coi bẻ dáng sao nè. Và 2 phút của bạn bắt đầu. Cái bục đó nó hơi chông chênh, làm cho cái mặt mình không có giữ lại được bình tĩnh. Thay đổi được chậm, chưa có hình em cứ bình tĩnh đã. Vẫn chưa có hình đó em cố gắng giữ một dáng nào đó để có hình chỉnh nhẹ thôi. Và cái thần mặt của em hiện giờ chưa hợp á nha, chưa vào á. Cuộc thi này khắc nghiệt kinh khủng. Bình thường á, để được vào mood của một buổi chụp nó mất khoảng 10 đến 15 phút, nhưng đây mình chỉ có 2 phút để thực hiện nó thôi. Nãy giờ chị chưa thấy cái tay của em á, cái áo không nhấc lên được rồi hay sao? Nãy giờ cái tay nó cứ bị ở đây này. Khi mà mình chụp hình thì mình phải giữ được form dáng, không để nhà thiết kế cầm lên lại là mình phá hỏng cái form đồ đó. Quan trọng cái mặt nữa nha Phương. Đúng rồi. Không biết là có hình đẹp hay không, nhưng mà mình đã cố gắng để mình hoàn thành phần thi của mình rồi. Tiếp theo xin mời người mẫu Thiên Hương thuộc team Thanh Hằng. Bộ sưu tập các kiểu chào của team Thanh Hằng nhé. Ôi, bên trong có một cái miếng ván cực kỳ lắc lư. Chậm nha để mấy ảnh kịp bắt. Còn là dẫm lên nó đổ hết hoa kìa em. Trong một cái bố cục như vậy thì Hương luôn muốn sáng tạo. Nếu mà có được bức hình đẹp thì có lỡ chạm tí xíu cũng không sao, đúng không mọi người? Cẩn thận nha, dẫm đổ hết hoa đó. Cái tay cứng quá, sao vậy, run dữ vậy? Thả tay xuống và từ từ đưa lên, cho nhẹ xuống. Posing của Hương đã chuẩn bị sẵn rồi. Những gì của mình suy nghĩ trong đầu á, mình lên mình sẽ làm như thế nào thì nó lại rối lên và nó phá hết cái trật tự mà mình suy nghĩ. Bạn này đang rất là run. Không, rằng đó là vẫy tay chào bạn Hiền nó xin chúc rồi. Cái kia đẹp hơn. Em đổi một cái khác Một thôi. cái gì basic thôi để cho có hình nè. Bây giờ hên xui thôi, được ăn cả ngã về không. dẫm gãy bông sen luôn. Tiếp theo xin mời người mẫu Bùi Tường Vân thuộc team Thanh Hằng. Có ý tưởng đó nhưng mà nó chưa tới. Nhẹ cái cơ môi lại xíu nữa. Tiếp theo xin mời người mẫu Mai Ngô thuộc team Thanh Hằng. Và 2 phút của bạn bắt đầu. Mai là một người giữ thăng bằng rất là giỏi, nhưng mà trên cái bục đó hình như nó rất là truyền hình thực tế luôn á. Cái bục đó nó không có đứng yên. Ngửa cái người ra sau nữa được không? Cái cổ Mai đừng ngửa quá, người á. Người chứ không phải cổ, ngửa người chứ không phải cổ, ngửa lưng. Ngửa lưng chứ không phải cổ nhá. Ngửa lưng chứ không phải cổ. Tiếp theo xin mời người mẫu Hồng Hạnh thuộc team Thanh Hằng. Và bây giờ 2 phút của bạn bắt đầu. Ê đẹp nha cái đó Hạnh ơi. Đây là một cái thử thách mình khá hứng thú, bởi vì nó không chỉ đơn thuần là chụp ảnh với sen mà nó còn kết hợp giữa yếu tố dân gian và hiện đại.
Nhanh quá, bọn em chuyển dáng rất nhanh luôn á. Mình muốn được diễn hết trên cái bục đó nhưng mà rất tiếc là thời gian nó khá là ngắn. Chân này chủ trước nhấc lên rồi mới lên tay. Đó. Tiếp theo xin mời người mẫu Bảo Ngọc thuộc team Super Mentor Lan Khuê. Và 2 phút của bạn bắt đầu. Đi đường trong có cái bục đó em. Em không nhìn thấy có cái cầu thang ở bên đằng sau, thế là em tưởng là một phần thử thách của chương trình rằng là bọn em sẽ phải trèo từ dưới sàn lên trên cái chậu hoa đấy. Đi trèo Quá hồi hộp nhưng là bị rớt nước dây thần kinh nào đấy. Cái tay của em bên đó cong xuống một xíu, thân trên để nguyên, thân dưới xoay vào. Thế. Trước đây em là một người bâu dáng kiểu như này. Và em cũng đã trải nghiệm rất là nhiều lần vì cái sự vội vàng cũng khiến cho những cái bộ hình của em nó không được đẹp. Nên là từ đấy em cũng rút ra được những cái kinh nghiệm rằng là em cần phải tạo dáng chậm rãi. Cái tay nhớ nha, cong xuống đừng thẳng qua đó. Mà thấy không, đâu có rung rinh gì đâu. Chủ rất là vững luôn á. Có hình rồi đó em. Tốt. Tiếp theo xin mời người mẫu Kim Nhung thuộc team Lan Khuê. Và bây giờ 2 phút của bạn bắt đầu. Nhận được cái bộ trang phục ngày hôm nay thì Nhung cảm thấy cũng hơi khó khăn cho Nhung. Cái đầm của Nhung khó. Tại vì cái tay Nhung không có thể nào mà di chuyển được cái phần tay của mình lên cao được. Có nghĩa là tay của mình là chỉ ở phần ở phía dưới thôi. Mỗi lần cái máy ảnh nó nháy lên nó có cái tiếng tách ấy, thì mình phải cảm nhận cái nhịp đấy để mình dừng lại thì photo họ mới bắt được nha. Để ý cái cổ nha em, cái cổ cảm giác nó bị rút lại ạ. Nhưng khi mình nhắc chậm lại các bạn ấy không nghe được. Vẫn sẽ làm tiếp. Tiếp theo xin mời người mẫu Bông Chuẩn thuộc team Lan Khuê. Và 2 phút của bạn bắt đầu. Bông biết là cái bộ đồ của Bông nó cũng không dễ để tạo dáng. Vì khi mà mình vừa mặc vào là mình đã thử một số những cái posing nhưng mà nó không thể đưa tay lên được là mình biết rồi. Vì chất liệu organza nó không có giãn. Thử một cái dáng nào mà nó giải quyết được cái bộ đồ này. Đứng đơn giản vậy đi thì nó còn có hình. Nếu vậy thì mình phải diễn bằng mặt, bằng ánh mắt nhá. Đôi khi mình bị tập trung quá vào cái tay, cái chân, quên mất cái quan trọng nhất trong một bức hình nó là cái tinh thần. Đó, cái dáng đang là đỡ nhất đó nha. Cái mặt vươn lên, cái cổ vươn lên, đừng ngả vào hoa. Vươn chứ không phải ngửa nhá, không phải ngửa cổ nhá, mà là vươn lên phía trước. Ở vị trí của Bông là luôn luôn là người ở đằng sau ống kính và hướng dẫn cho mọi người làm. Quen rồi, 10 năm rồi. Cho nên bây giờ khi mà mình đứng trước ống kính á, mình cũng hơi bị chưa hình dung ra là mình có làm tốt hay không. Tiếp theo xin mời người mẫu Trần Thùy Trang thuộc team Lan Khuê. Và 2 phút của bạn bắt đầu. Đối với mình thì bộ trang phục này là một bộ trang phục khá là dễ thể hiện chứ không khó. Nhưng mà khi mà vào xếp rồi, nó là một cái đầm khá là lớn. Thế là mình không có không gian di chuyển nhiều trong set chụp ngày hôm nay. Tốt nha. Người mẫu Lê Thu Trang thuộc team Lan Khuê. Từ từ có điểm dừng để photo bắt nha Trang ơi. Cái dáng vươn ra đó đẹp đó Trang. Thấp xuống vươn ra. Thế. Trước khi ra ngoài set thì Trang có nghe thấy nhạc của các bạn trước đấy đang thi. Thì mình có nhắm mắt lại và mình tưởng tượng mình như một đóa sen đang trong cái thời kỳ nở rộ. Vậy nên là khi mà bước ra thì mình cảm thấy rất là nhẹ nhàng và giúp ích cho mình rất nhiều trong việc bâu dáng. Kiểm soát khuôn mặt nào, đẹp đã. Có điểm dừng đi, không cần múa nhiều đâu. Xin mời người mẫu Alita thuộc team Lan Khuê. Và 2 phút của bạn bắt đầu. Khi mà nhìn thử thách thì mình nghĩ là mình sẽ diễn dưới đài sen thôi thì mình sẽ có nhiều không gian diễn hơn. Nhưng mà rất là bất ngờ thì mình đã diễn trong cái đài sen luôn. Ngón tay của em thả lỏng một xíu. Cái mặt giảm cái sự sexy lại Alita. Nào người con gái Việt Nam nào. Thanh ơi, cái dáng đó đẹp, làm lại cái dáng đó đi Thanh. Chắc cái chủ. Khoan, bỏ xuống. Chân trong chắc chưa? Rồi chân này mới lên. Giơ tay lên đấy, sao ngã được? Khi mà lên đứng đấy thì bao nhiêu dáng rồi mình đã nghĩ sẵn trong đầu nó bay hết à? Hương Giang có vẻ nhiệt tình với thí sinh team mình quá nhờ. Không hề chứ. Thấy nhắc từ đầu luôn á. Ủa thí sinh nào chẳng nhắc. Thôi không nói nữa nè.
Đấy nha, không nói gì nha. Tiếp theo, xin mời người mẫu Đỗ Hương Giang thuộc team Hương Giang. Giang nào là Giang nào đúng không? 2 phút của bạn bắt đầu. Khẩn trương lên. Đẹp. Đẹp rồi đấy. Mình thấy mình áp dụng được cái sự mềm mại, uyển chuyển của chân tay và sự thăng bằng của đôi chân. Chậm thôi em, động này, cong cái lưng lên một tí. Nhưng mà 2 cái bao tay đỏ này đẹp quá. Một cái dáng chân cũng ok nha. Tiếp theo, xin mời người mẫu Trà My thuộc team Hương Giang. Với concept châu Á như thế này thì gương mặt của My có thể gọi là một điểm cộng, một thế mạnh. Và My cũng hy vọng rằng là mình sẽ có nhiều bức hình đẹp cho concept lần này. Nhấc cái chân lên. Mặt nghiêng đẹp hơn My ơi. Đó. Thôi không nói. Và tiếp theo xin mời người mẫu Cao Ngân thuộc team Super Mentor Hương Giang. Và 2 phút của bạn bắt đầu. Chị Linh Nga có dạy cái dáng mà đi lướt tha lướt thước gì nè. Ngân định làm gì đi lên. Đi tới nơi là hết giờ đó má. À, bắt đầu tính giờ. Vào dáng luôn đi em. Đúng rồi, giữ luôn. Dừng luôn để cho người ta chụp. Cái tay đó đẹp rồi nhưng mà ngừa cái người về phía sau. Thế. Người mẫu Thúy Quỳnh thuộc team Hương Giang. Quỳnh cảm thấy rất là hào hứng vì Quỳnh cảm nhận được là cái gương mặt của Quỳnh rất phù hợp với cái concept này. Và cuối cùng là người mẫu Chloe Phương Nguyễn thuộc team Hương Giang. Tự làm được không? Dạ em nghĩ em tự làm được nhưng mà sẽ có thể tốt hơn và tuyệt vời hơn nếu có sự chỉ dẫn của chị Hương Giang và cái sợ có những người gì nghỉ đó đó em. Và bây giờ 2 phút của bạn bắt đầu. Bộ đồ của mình bị giới hạn 2 cái phần vai này, sẽ rất khó để tạo những cái dáng tay quá cao ở phía trên. Đẹp, rất đẹp. Mình cũng tính sẵn trong đầu là mình sẽ tạo những cái dáng như thế nào để có thể tối ưu được cái bộ trang phục này mà vẫn thể hiện nó một cách thời trang nhất. Giữ cái dáng nó đổ cái người xuống trước một xíu nữa. Thế, đẹp. Tất cả những yếu tố như là âm nhạc, trước mặt mình là camera rồi ánh sáng. Tự nhiên mình cảm thấy mình hòa hợp luôn vào cái bầu không khí và cái bối cảnh đó. Đấy, rất là đẹp luôn. Không phải tất cả những người mẫu chúng mình đều có cơ hội để bước vào những cái bối cảnh như thế này. Thế nên mình cũng nghĩ đây là một cái cách rất là tốt để có thể truyền bá văn hóa của Việt Nam mình tới những người yêu thời trang ở tất cả các nước bạn. Xin chúc mừng tất cả các bạn đã vừa hoàn thành xong bộ ảnh The Lotus. Xin cảm ơn nhiếp ảnh gia Minh Toàn. Và bây giờ sẽ là 24 bức ảnh thuộc bộ ảnh The Lotus mà các bạn vừa thực hiện xong. Đối với thí sinh Nguyễn Lâm Châu, bạn mặc dù là thí sinh đầu tiên nhưng mà bạn bước lên với một cái tinh thần rất là thoải mái và khá là tự tin so với một số bạn phía sau nữa. Hình của bạn thì chọn cũng được khá là nhiều và đây là cái bức ảnh mà chúng tôi cảm thấy nó là cái bức ảnh tốt nhất của bạn. Team của Super Mentor Ngọc Hà thì có một cái vấn đề là các bạn bị di chuyển quá nhanh. Và cái kỹ năng ở đây đó là các bạn phải nghe cái tiếng tách và cái ánh sáng của photo lóa lên để các bạn căn được là nó sẽ trong khoảng bao nhiêu giây. Thì ở Như Vân á, có một cái khuôn mặt rất đẹp. Tuy nhiên là Như Vân múa bị liên tục quá. Và đây là một cái bức hình mà đẹp nhất kể cả về biểu cảm, về chân. Cái váy của Vân là một cái váy khá là khó. Tại vì nó vừa ngắn và nó vừa che hết đi đường cong cơ thể. Thì đây là một cái dáng mà phải nói rằng là khá là sáng tạo và cũng giúp cho bạn có một bức ảnh đẹp trong ngày hôm nay. Đối với Ngọc Ánh thì bạn là cái thí sinh đầu tiên mà Tiến thấy là có cái sự điềm tĩnh và đặc biệt là bạn biết cái cách tạo dáng nó đẹp nhưng mà bạn biết dừng đúng lúc đúng chỗ. Và một cái điểm mà Tiến đánh giá bạn rất cao đó là bạn biết lắng nghe. Nghĩa là đối với những cái bạn trước á là các bạn làm quá nhanh và hầu như là cái sự hướng dẫn của tụi Tiến ngồi ở đây các bạn không có theo được. Thì đối với chỗ Ánh á là bạn biết lắng nghe và bạn biết xử lý cái lời góp ý dưới này cho nên bạn tạo được rất là nhiều những cái dáng đẹp luôn. Và khi mình hiểu cái set của mình muốn thực hiện và mình hiểu được người chụp hình của mình thì mình sẽ thực hiện tốt được bộ ảnh đó một cách hiệu quả nhất. Bạn Ánh này có một cái khung tay cũng rất là đẹp và rất là Á Đông. Đây chỉ là một tấm thôi, em còn 1-2 tấm em để tay ở trước ngực là hình hoa sen rất là đẹp và rất là chuẩn luôn. Thì cái đó là cũng là một cái bức hình mà chị cũng rất là thích.
Và chị rất là khó chọn hình cho em. Không phải là bởi vì không có hình đẹp mà là bởi vì có quá nhiều bức hình đẹp. Được khen thì em cảm thấy rất là vui và rất là cảm ơn chị Linh Nga đã cho bọn em những cái lời khuyên và những bài học rất là bổ ích để bọn em có thể thực hiện vào cái set hình vừa rồi. Mặc dù chị không phải là super mentor của tất cả các em nhưng chị vẫn chỉnh, nhưng mà bọn em không hiểu là cái tấm hình nó phải hiện lên trên monitor thì chị mới biết là cái tay cần lên như thế nào, cái chân cong lên như thế nào để mà chỉnh cho bọn em. Thì những mà ai mà có điểm dừng ấy thì các bạn ấy sẽ đợi khi chị nói xong, bắt đầu các bạn ấy chỉ còn việc chỉnh lại một chút là xong. Thì em là một trong những người đầu tiên làm được cái điều đó. Mình nhìn thấy là mình cúi mặt thẳng xuống dưới đất luôn. Mình thất vọng với nó hoàn toàn. Chị khá là tiếc cho Kim Phương ngày hôm nay. Gần như khi mà biết concept của ngày hôm nay, chị có cảm giác lên em đầu hàng với concept này luôn. Khi em bước lên đó hoàn toàn không có một sự tự tin nào. Giống như là em đã quy định luôn là ôi concept ngày hôm nay nó không phải của mình, cho nên là thôi tôi đợi concept khác phù hợp với tôi hơn. Mình không phải là bỏ cuộc. Cái mục quá nhỏ là cái thứ nhất, nó làm cho mình chưa vững. Thời gian quá ngắn và áp lực của cái cuộc thi nữa. Như mình đã nói là nó khá khắc nghiệt, chứ đã đến đây rồi thì không bỏ cuộc. Khuôn mặt của em không có bất kỳ một cái hồn nào. Chị biết là cái váy của em muốn giữ cho cái phần này nó phẳng. Nhưng mà em thấy em có rất nhiều bạn, các bạn tạo những cái dáng đơn giản nhưng mà nó vẫn hiệu quả. Em vô định. Chị phải nhắc rất nhiều lần là Phương ơi chậm lại nhưng mà em không nghe bởi vì em bị quấn đi với cái nỗi sợ hãi của mình. Hôm nay chị nhận được bộ đồ để mà nói thì cũng khá là khó diễn. Thì em nghĩ nó cũng là một cái hạn chế khiến cho chị không thực hiện được tốt. Và gần như là em không có một bức hình nào. Đây là bức hình duy nhất. Bởi vì nó không nhìn vào camera thì nó không lộ ra khuôn mặt sợ hãi của em. Đấy là cái điều mà chị đáng tiếc nhất. Tại sao mình không giữ nhận bình tĩnh trong 2 phút đó? Tại sao mình chưa có kéo cái mood của mình lên được để hòa nhập trong cái xuất hình đó mà để bị như vậy? Đối với Bảo Ngọc thì anh cảm nhận được cái sự chắc chắn và bình tĩnh của em. Khi mà em lên bắt đầu từ ngay những nhịp đầu tiên là em đã có hình luôn rồi. Em cũng là một trong số những thí sinh mà có được rất là nhiều hình để tụi anh lựa chọn. Và cái điều này nó xuất phát từ cái sự điềm tĩnh và em làm rất chậm từ nhịp. Và em cũng biết nghe cái nhịp của máy ảnh để mà em pose dáng cho nó hợp lý. Thì anh đánh giá rất là cao cái phần này của Bảo Ngọc. Chị khá là bất ngờ với Bảo Ngọc vì tập 1 khi mà Lan Khuê bấm nút cứu em thì chị hơi bất ngờ với quyết định đó của Lan Khuê. Nhưng mà với cái bộ hình này thì em thay đổi cái suy nghĩ của chị hoàn toàn. Em không chỉ có một cái khuôn mặt commercial mà các cái tạo dáng của em nó rất là thời trang. Cái cảm nhận của em và thế em biết điểm dừng. Thực ra khi mà em dơ này chị chỉ cần nói em gặp cái khỉu tay lại là ngay lập tức em có một cái tấm hình rất là xuất sắc. Đây phải nói là một trong những cái tấm hình cực kỳ đẹp của ngày hôm nay. Rất là đẹp luôn. Thật ra là em nghĩ em cũng chiến thắng thử thách một phần nhờ may mắn. Nhờ cái bộ đồ của em là một cái bộ đồ mà khá dễ để mà có thể tạo dáng. Cũng như là khi mà nhìn vào thì nó sẽ dễ gây thiện cảm hơn. Chắc là phải là một cái báo động đỏ dành cho Kim Nhung. Chị đang nghĩ rằng là với khuôn mặt đó thì ngày hôm nay cái thử thách này nó sẽ thuộc về em. Nhưng mà đầu tiên là phải chia sẻ là cái đầm rất khó. Nó không nhấc được cái tay lên và cái chân nó cũng bị che hết nữa. Chị có thể nhìn thấy Nhung rất là loay hoay xem là mình phải tạo cái dáng gì. Hơi hụt hẫng một xíu. Thật ra Nhung không hề loay hoay. Mình cũng đã tạo rất là nhiều dáng. Nhung nhìn đi kể cả là biểu cảm, đây gần như là một trong những cái biểu cảm mặt tốt nhất bọn chị có thể lấy được. Bây giờ bỏ qua cái vấn đề về cái đầm đi. Nhưng mà cái biểu cảm tốt nhất nó mới chỉ dừng ở mức độ như thế này. Cái khuôn mặt của em, cái xương mặt, cái mắt đó, cái lông mày đó, cái mũi đó. Mà trong concept này em không lột tả được một xíu nào về biểu cảm thì nó có thực sự là chỉ câu chuyện đối với chiếc đầm hay là không? Nó không có đúng giống như là mình làm á, nên mình hơi buồn một chút xíu. Nhưng cũng phải làm việc lại với bản thân của mình để xem là cái nội lực mình đã lôi ra được bao nhiêu % trong cái chương trình này. Khi mình đã vào đến đây từ bao nhiêu thí sinh, nó chỉ còn lại gần này con người thôi. Chúng ta có thể lọt ra bất kỳ một lúc nào. Áp lực vô cùng luôn á. Từ nay đến giờ em đã nhìn khoảng độ bao nhiêu bức hình rồi thì em có thể nhìn thấy cái tấm hình của mình. Và đây là tấm hình đẹp nhất bọn chị có thể chọn được cho em. Hôm nay không ở trong bộ đồ đấy thì em nghĩ chị Kim Nhung sẽ làm tốt hơn rất là nhiều. Vì gương mặt của chị Kim Nhung thật sự là rất là đẹp, rất là châu Á. Đây là bạn Bông Chuẩn. Thật ra đây lại là một cái bộ quần áo làm cho em cứ loay hoay và em không biết em tạo dáng gì. Tìm mãi mới được một cái dáng, em để một cái bàn tay lên và bàn tay đẹp và dáng tương đối là đẹp. Mình không phải là kiểu một cô gái nhìn một cái là nhìn thấy một người con gái Việt Nam hiền thục đoan trang. Nên là lên set thì có thể là mình đã không thể nào mà ăn được vào cái concept đó. Nhưng mà chị nghĩ này này, có rất là nhiều bộ quần áo nó còn khó hơn. Chúng ta cũng không thể nào hoàn toàn đổ lỗi cho là vì quần áo khó chúng ta không làm được. Chúng ta phải làm được trong cái khó đấy. Như Kim Nhung ở trước cũng vậy.
Chị rất là hay nhìn thấy hình em ở trên tất cả cái nhiều tạp chí, nhưng mà tự nhiên vào đây một cái là bắt đầu bị cứng lại, bị đơ lại. Có rất nhiều bạn cũng trong một cái 2 phút đấy loay hoay mãi mà không xong. Bông là không có một cái sự chuẩn bị tốt. Đối với cái bộ quần áo này là em có một cái tà áo, em có thể diễn với nó cũng được hoặc phất lên cũng được, nhưng mà hầu như em không khai thác hết. Cho nên là chỉ chọn được một tấm này và chị rất là tiếc cho em. Khi mà cái bức hình ra nó không đẹp, nó còn phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố. Nhưng mà nếu mà để nói rằng mình không cố gắng hay là mình không nghiên cứu trang phục mà mình mặc trước khi mình ra set thì mình thấy rằng là nó không đúng. Chứ khi bọn em muốn làm một điều gì, bọn em phải phân tích được cái đề bài. Ở cái đề bài này có rõ ràng cái trụ nó rất là nhỏ, đúng không? Thì bọn em phải hiểu là toàn bộ cái phần thể hiện ấy chắc chắn nó sẽ không thể là những cái động tác quá là rộng lớn hay bay nhảy được, mà cái phần trụ ở dưới bọn em nó phải chắc. Thì là ví dụ như là Nhung thôi, cái đầm của em đúng không, nó như vậy thì thực ra với cái tay như thế em mà cố đưa lên đưa xuống nó không thể giải quyết được. Thế như vậy thì sao? Em đổ người qua như này thôi, đúng không? Tức là không cần bọn em làm nhiều, nhưng bọn em phải nắm được cái đề bài để mà bọn em hiểu rằng là bọn em làm thế nào thì nó sẽ tạo ra được một cái vibe nó thời trang nhất. Em là một người trẻ, không có nhiều kinh nghiệm, em đến đây là để thử thách bản thân mình. Có thể nói là không có quá nhiều thứ để mất. Còn các chị ở trong team của em hoặc là các chị ở trong chương trình, những người chị mà có nhiều năm kinh nghiệm trong nghề thì em nghĩ là các chị sẽ mang trên mình một cái áp lực phải làm thật là tốt, phải làm tốt hơn những cái gì mà trước đây các chị đã từng thể hiện. Vậy nên là đôi khi thì có thể là các chị sẽ bị áp lực và sẽ không thể có được cái tâm lý thoải mái. Đối với Cao Ngân thì thật ra là ở cái lớp học á, anh quan sát Cao Ngân á thì anh cứ lo là em sẽ không làm được cái thử thách này. Bởi vì thật sự là cái lúc mà mọi người tập á thì anh thấy là tay chân Cao Ngân cứ lọng cộng lóng ngóng và không có được dẻo á. Nhưng mà thực tế khi lên thì Cao Ngân lại có một số cái pose dáng nó tương đối tốt và chọn được hình. Và đây là một trong số những bức hình đó. Ngân cảm thấy nó chưa hài lòng lắm. Kiểu nó đang ở cái mức độ an toàn đó mọi người. Và mọi người biết trong cuộc thi á, mà mình cứ an toàn á là dễ bị nói chung là dễ bị đi về lắm đó. Sẽ có 3 người vào nhóm bức ảnh xấu nhất nên mình cũng rất là lo. Thanh hôm nay cũng là một người rất chủ động. Em thay đổi được rất nhiều dáng và có những cái thì nó là trời sinh như vậy rồi. Mình không có cách nào mình cứu được. Thì mình chỉ cứu được bằng cách gì? Mình đổi đi cái góc mặt của mình. Thì với những cái người mà như Thanh ấy thì chị khuyên là các cái góc chụp của em ấy, em phải nghiêng vào cái khuôn mặt của em cũng phải nghiêng 3/4 hoặc là 1/2. Em nên hạn chế chụp những cái góc mà đưa tay ra trước, đúng không? Và các bạn nên quan sát rằng là photo họ ở dưới mình. Có rất nhiều bạn ngày hôm nay không chọn được hình mặc dù dáng rất đẹp là bởi vì các bạn cứ ngửa mặt ra sau như này. Kể cả cái dáng này em muốn ngả em phải ngả sang ngang. Còn em ngả ra sau như thế này thì chắc chắn là cái máy ảnh nó bắt lên thì không lấy được hình của bọn em. Đây là một trong những cái kinh nghiệm. Mình phải quan sát cái máy nó đang đặt cao hay là nó đang đặt bằng hay nó đang đặt thấp để mà lần sau mình rút những cái kinh nghiệm về điều đó. Thanh thì chọn được khá là nhiều hình. Đây là một cái tấm hình khá là đẹp của Thanh. Thở phào nhẹ nhõm. Đỗ Hương Giang. Đỗ Hương Giang nằm trong đội của Hương Giang luôn. Giang trẻ với Giang già. Bởi vì chị rất là thích tất cả các cái dáng của bạn này. Đối với chị thì bạn này có một cái phần cổ, xương cổ rất là đẹp. Trong nghề múa đây là phần sexy nhất và đẹp nhất. Nó như là một cái cổ của con thiên nga vậy đó. Được ghi điểm thêm bởi 2 cái bao tay màu đỏ của em và bộ trang phục này làm cho nó ấn tượng hơn. Thực ra trong team Hương Giang ấy, chị nghĩ là em là cái người mà có ít cái lợi thế nhất, kể cả về ngoại hình, cả về khuôn mặt so với các bạn. Nhưng mà em lại là cái người mà làm cho chị khá là bất ngờ. Alita nhìn sang, hai bọn em nhìn nhau. Có phải bọn em đang có cùng một cái mẫu đầm không? Và nếu như lúc lấy Alita loay hoay với cái đầm đó, đúng không biết làm thế nào để xử lý được cái đầm đó. Kể cả chị cũng quay sang chị nói với anh Tiến là chết rồi, cái đầm khó quá, sao lại phát cho cái đầm như này, thì diễn kiểu gì. Nhưng đến khi mà Chloe diễn ấy, thì chị mới biết là hóa ra là diễn kiểu như thế này. Em rất là lăn xả và cái động tác của em nó rộng. Mà để rộng được như thế này thì cái trụ của em nó phải rất là chắc. Chị nghĩ rằng là để mà có thể vừa đá chân, vừa hất tay, hất tóc, vừa phải diễn mặt như thế này, mà em nhìn đâu em khoe được gần hết những cái chi tiết trên cái váy đó. Mình là một người theo chủ nghĩa hoàn hảo, tuy nhiên mình cũng biết bản thân mình ở đâu. Và mình luôn cố gắng làm mọi thứ ở cái mức 8 điểm. Bản thân chị rất là bất ngờ. Và ở trong này mọi người cũng lấy được rất nhiều hình của em. Và đây là một trong những cái tấm hình mà đẹp nhất của em ngày hôm nay. Và bạn này có một cái là bạn dùng chính cái tóc của bạn để làm một cái đạo cụ để bạn diễn luôn. Đấy là một cái ý rất là thông minh. Và bây giờ tôi sẽ xin phép đại diện cho ban giám khảo ở đây để công bố kết quả top 3 thí sinh
tốt nhất trong hoạt động này. Thì top 3 thí sinh, tôi xin nhắc lại, các bạn sẽ được tặng 3 thẻ Iconic, là 3 thẻ đẳng cấp nhất của thương hiệu California Fitness and Yoga Việt Nam với thời hạn là 1 năm. Và đồng thời 3 người mẫu được lựa chọn là tốt nhất của ngày hôm nay, các bạn cũng sẽ có đặc quyền trong hoạt động tiếp theo. Và bây giờ sẽ là 3 người mẫu được lựa chọn là top 3 trong hoạt động thực hiện bộ ảnh The Lotus. Đầu tiên, xin mời người mẫu Bảo Ngọc thuộc team Lan Khuê. Vừa vui vừa không thể tin được rằng là bản thân mình đã nằm trong top 3 những người hoàn thành tốt thử thách lần này ạ. Tiếp theo, xin mời người mẫu Ngọc Ánh thuộc team Thanh Hằng. Và cuối cùng là người mẫu Chloe Phương Nguyễn thuộc team Hương Giang. Yes. Cuối cùng thì mình cũng đã làm được. I made it. Người có bức hình đẹp nhất trong hoạt động đầu tiên của ngày hôm nay, xin được chúc mừng cho Ngọc Ánh. Sau thử thách này và cộng với cái chiến thắng này thì em cảm thấy tự tin hơn rất nhiều. Và em sẽ cố gắng và thật sự cố gắng hơn nữa để có thể thắng được nhiều thử thách hơn trong những vòng tiếp theo. Người về thứ hai là thiếu một suýt soát nữa thôi, đó là Chloe. Và người đứng thứ ba đó chính là Bảo Ngọc. Xin chúc mừng cả ba bạn. Và điểm đặc biệt của chúng ta ngày hôm nay đó là đối với các hoạt động thì bên cạnh chúng ta công bố top 3, chúng ta cũng sẽ công bố bottom 3. Và thí sinh đầu tiên nằm trong bottom 3 đó chính là Phong Chuẩn. Có một chút bất ngờ và có một chút hơi thất vọng. Thí sinh thứ hai đó chính là Kim Phương thuộc team Thanh Hằng. Bản thân mình hôm nay thực hiện chưa tốt thì có lẽ là mình phải trau dồi thêm. Nó cũng là một cái điểm phải xem lại. Vì mình làm cho kết quả không tốt, có thể nó sẽ làm cho ảnh hưởng tới team mình. Và thí sinh thứ ba chính là Kim Nhung thuộc team Lan Khuê. Nhung nghĩ đó là một cái động lực để mà mình cố gắng hơn cho cái phần thử thách tiếp theo. Đây cũng là lần đầu tiên chị được ngồi đây để góp ý và được chia sẻ những cái về nghề của chị với rất là nhiều người mẫu. Trong cuộc sống bình thường thì chúng ta hay gặp nhau ở các cái chương trình, nhưng mà ngồi ở đây thì chị chỉ muốn là sau một cái tập này chúng ta có một cái sự thay đổi về hình thể, thay đổi về những cái mà bọn em được học với chị trong buổi sáng ngày hôm nay. Đây là một cái rất là khó, không phải một lần mà làm được đâu. Và lại mặc quần áo nó lại còn khó hơn như thế. Thì chị nghĩ là sau cái tập này biết đâu chúng ta sẽ còn trưởng thành hơn nữa. Sau này chúng ta lên những cái sàn diễn lớn, những sàn diễn quốc tế nó còn khó hơn nữa. Thì chúng ta không có thời gian để mà loay hoay với những cái điều như thế này. Thì chúng ta sẽ có mỗi một lần như thế là một cái bước đi và một cái sự trưởng thành hơn của tất cả các em ở đây. Tiếng hy vọng là việc công bố top 3 cũng như bottom 3 sẽ không làm các bạn nhụt chí mà sẽ giúp các bạn có thêm nhiều động lực. Cái việc mà công bố top 3 và bottom 3 á, nó cũng là một cái thức tỉnh cho cả những bạn ở top giữa nữa. Người ta hay nói một cái câu là thà là một giây vụt sáng còn hơn là cứ le lói trăm năm là bởi vậy đó. Cho nên là nó cũng là một cái để bọn em cũng phải suy nghĩ là liệu mình ở top giữa thì nó có an toàn không. Và bây giờ thì xin cảm ơn Super Coach của chúng ta ngày hôm nay, nghệ sĩ ưu tú Linh Nga đã dành rất là nhiều thời gian cũng như là tâm huyết để truyền đạt cho tất cả các người mẫu của The New Mentor 2023. Cũng xin cảm ơn Super Mentor Hương Giang là cái người đã đồng hành với tất cả các bạn trong hoạt động đầu tiên này. Và bây giờ xin mời các bạn sẽ quay trở về để chuẩn bị cho hoạt động tiếp theo. Đây mới chỉ là khởi đầu và Bông nghĩ rằng là để loại trừ, trong vòng loại trừ thì một thử thách lớn hơn đang chờ đợi. Và không biết ngày mai sẽ xảy ra chuyện gì, nhưng mà với cái vị trí đang ở dưới đáy như này rồi, không còn một cái phương án nào ngoài đi lên cả.
Chào mừng tất cả các bạn đến với khu vực chứng minh thực lực Proving Area của The New Mentor Người mẫu toàn năng 2023. Vừa rồi tất cả các bạn đã được thưởng thức 2 trích đoạn chèo. Đầu tiên là trích đoạn Thị Màu lên chùa trong vở Quan Âm Thị Kính bởi nghệ sĩ ưu tú Thu Huyền. Và sau đó là trích đoạn Súy Vân Giả Dại vở Kim Nham bởi nghệ sĩ nhân dân Thúy Ngân ạ. Xin cảm ơn nghệ sĩ Nguyễn Mạnh Hùng, nhạc công đàn nhị, nghệ sĩ Minh Loan, nhạc công đàn tranh, nghệ sĩ Duy Dũng, nhạc công sáo trúc. Xin cảm ơn nghệ sĩ Minh Kỳ, nhạc công đàn nguyệt. Xin cảm ơn nghệ sĩ Sĩ Hà, nhạc công trống. Xin cảm ơn nghệ sĩ nhân dân Thúy Ngân, nghệ sĩ ưu tú Thu Huyền và tất cả các cô chú trong ban nhạc vì 2 trích đoạn tuyệt vời vừa rồi ạ. Và bây giờ thì con xin phép mời các cô chú về vị trí để chuẩn bị cho các hoạt động tiếp theo ạ. Các Super Mentor sẽ được xem lại những bức hình của tất cả các thành viên trong đội ở hoạt động tại khu vực đào tạo toàn diện. Từ những bức hình này sẽ có những tính toán sắp xếp chiến thuật riêng cho đội của mình ở các hoạt động tiếp theo. Hãy cùng chờ xem điều gì sẽ diễn ra. Sen là sen, lại là lại. Trời ơi, nghe nó giật mình gì đâu á. Vậy thì là ai là lại? I don't know. Mẹ uống trà không mẹ? Vừa rồi là 24 bức ảnh trong bộ ảnh The Lotus. Không biết các vị có cảm nghĩ gì về bộ ảnh của các người mẫu trong team mình cũng như team bạn ạ? Xin mời chị Thanh Hằng ạ. Có bạn cũng làm rất là tốt và có bạn cũng khiến Hằng cũng rất là phiền lòng. Và để mà khen thì Hằng thấy được bức hình của Ánh rất là hài hòa và rất là phù hợp với cái set Lotus của ngày hôm qua. Dạ. Vậy thì còn Super Mentor Hồ Ngọc Hà, chị có cảm nghĩ gì ạ? Đội Hà thì bị bắt là phải thi đầu tiên và không có người mẹ đứng đầu, cho nên là chắc chắn là các bạn cũng sẽ chưa hiểu được cái tinh thần và rút được cái kinh nghiệm so với các đội bạn. Theo như Hà thấy không quá xuất sắc nhưng mà nó sẽ nằm ở trong top an toàn. Cảm ơn các vị Super Mentor. Và ngày hôm nay chúng tôi cho quý vị xem lại 24 bức hình này. Đây sẽ là một cái tư liệu tham khảo để 4 vị Super Mentor của chúng ta ngày hôm nay sẽ phải lựa chọn ra một người mẫu trong team của mình để lead team trong hoạt động của Proving Area. Chứ không phải em đâu. Mà em cũng không có hy vọng mình ra quân đầu tiên á. Proving Area là khu vực chứng tỏ thực lực. Đây sẽ là nơi chứng tỏ cho chúng tôi biết các bạn có bản lĩnh gì, thực lực các bạn là như thế nào. Cũng như các bạn phải chứng minh được rằng các bạn chính là người mẫu toàn năng và chính là The New Mentor mà chúng tôi đang tìm kiếm. Và chắc là các bạn cũng sẽ không bất ngờ bởi vì vừa rồi các bạn đã được xem 2 trích đoạn chèo. Thì điều đó cũng đồng nghĩa rằng là hoạt động của các bạn ngày hôm nay sẽ có liên quan mật thiết với loại hình nghệ thuật này. Chèo là một cái loại hình nghệ thuật của sân khấu cổ truyền Việt Nam và có từ thế kỷ thứ 10 và sau đó phát triển. Và ngày hôm nay chúng tôi đã mời những nghệ nhân chèo vào đây để cùng các bạn thực hiện một bộ ảnh xuyên không. Em thích coi phim xuyên không với đọc truyện xuyên không, nhưng mà em chưa tưởng tượng được là mình sẽ làm cái gì trong cái set đó. Mình nghe thấy cái chủ đề này mình thấy rất là kích thích, những cái gì mà nó siêu thực một chút là những điều mà mình cũng đang theo đuổi trong thời điểm này khi mà mình làm trong lĩnh vực thời trang. Chúng ta sẽ đóng vai là những người xuyên không vào các vở chèo, cùng trò chuyện và giao lưu, gặp gỡ với các nhân vật. Và sau đó các bạn sẽ phải kể lại cái câu chuyện xuyên không của các bạn qua một bộ ảnh thời trang high fashion. Phải thực hiện giữa high fashion và những vở chèo, nó là rất áp lực cũng như là những cái thử thách lớn không chỉ cho các bạn mà các Super Mentor. Chúng ta sẽ có tổng cộng là 6 bức ảnh đơn của 6 người mẫu ở trong team của mình. Một bức ảnh nhóm bao gồm cả 6 bạn trong đó sẽ do Super Mentor chỉ đạo. Tuy nhiên sẽ có một bức ảnh chỉ bao gồm 5 người mẫu và New Mentor sẽ là người chỉ đạo để thực hiện bức ảnh đó. Tất cả các team các bạn sẽ có 25 phút để thực hiện cái hoạt động này. Và New Mentor sẽ là người thực hiện trước. Và tới khi New Mentor cảm thấy hài lòng với bức ảnh của mình rồi thì mới ra hiệu để Super Mentor thực hiện phần hoạt động còn lại. Và trong cái thời gian New Mentor đang thực hiện hoạt động của mình thì các Super Mentor sẽ không được phép lên tiếng nhắc nhở. Rồi nếu như chúng ta không còn thắc mắc gì liên quan tới hoạt động của Proving Area ngày hôm nay thì bây giờ chúng ta sẽ tới phần quyết định của các Super Mentor trong việc lựa chọn New Mentor của mình ngày hôm nay.
Super Mentors, who is your new mentor? Xin mời Super Mentor Thanh Hằng sẽ đưa ra lựa chọn trước ạ. Với sự ra quân đầu tiên thì team của Thanh Hằng sẽ đề cử Mai Ngô. Lên hết. Chiến thuật của chị đó chính là đầu xuôi thì đuôi mới lọt. Mình cũng rất là áp lực, nhưng mà mình biết những cái áp lực đấy bắt buộc mình phải làm tốt và hoàn thành tốt. Mới ra quân mà đã phải dùng tới Mai Ngô sao? Tiếp theo sẽ là sự lựa chọn của Super Mentor Hương Giang. Giang nghĩ rằng là cái yếu tố về chèo và dân gian thì các nghệ sĩ đã rất là vững rồi. Cho nên chỉ cần một cái người mà có thể chỉ đạo được những cái dáng high fashion. Và để mà có thể đấu với Mai Ngô thì chắc chắn phải là một người cũng dày dặn kinh nghiệm. Trà My. Cả thế hệ người mẫu được chuyển giao từ thế hệ cũ sang thế hệ mới. Và những shoot hình high fashion, My nghĩ rằng là My luôn luôn có thể làm tốt. Và những cái shoot hình với hơi hướng châu Á, My vẫn có thể làm được. Xin mời sự lựa chọn của Super Mentor Lan Khuê ạ. Ở trong set chụp này thì cái khó nhất đó chính là chụp hình nhóm. Mà chụp hình nhóm như thế này thì chỉ có con mắt của một cái người có thể bao quát được, hiểu về thời trang, có kinh nghiệm. Em chọn Bông Chuẩn. Và cuối cùng sẽ là sự lựa chọn của Super Mentor Hồ Ngọc Hà. Thì một người mà Hà nghĩ rằng là khi mà làm việc nhóm ấy, thì những bạn trong nhóm đầu tiên là nể trọng và biết lắng nghe để có một cái teamwork tốt. Team của Hà sẽ lựa chọn bạn Nguyễn Đình Như Vân. Oscar từ đầu luôn hả? Cái lần đầu ra quân nó cũng phải chắc chắn nhất và an toàn nhất. Thì cho nên ai cũng sẽ đem cái người mà có nhiều kinh nghiệm nhất trong team của mình ra. Tôi cũng xin được phép công bố quyền lợi của 3 bạn đã có hoạt động tốt nhất trong bộ ảnh The Lotus ở Comprehensive Area ngày hôm qua. Thí sinh tốt nhất Ngọc Ánh của team huấn luyện viên Thanh Hằng sẽ mang về cho đội mình thêm 3 phút thực hiện thử thách nữa, nghĩa là các bạn sẽ có tổng cộng 28 phút. Người mẫu Chloe Phương Nguyễn của team Super Mentor Hương Giang, bạn sẽ mang về cho team mình 2 phút, nghĩa là các bạn sẽ có tổng cộng 27 phút. Và đối với người mẫu Bảo Ngọc của team Super Mentor Lan Khuê, bạn mang về cho team mình 1 phút, nghĩa là các bạn sẽ có tổng cộng 26 phút để thực hiện thử thách. Đối với Hà, để được cộng thêm 3 phút ấy mà, nó không là một cái vấn đề quá lớn để Hà quan tâm. Quan trọng nhất đó chính là để cho các bạn ấy nhìn thấy được, thì khi các bạn biết mình yếu thì các bạn mới biết lắng nghe. Đó cũng là một cái kết quả xứng đáng với những gì mà các bạn ấy đã cố gắng. Khoan cho hỏi, vì cái top mà hình không được đẹp thì có bị trừ phút lại không? Đúng không? Có top 3 hình đẹp nhất thì có cái top mà hình không đẹp nhất thì cũng phải bị trừ chứ. Các chương trình khác là người ta không bao giờ người ta đọc ra cái bottom 3 đấy đâu. Mình đã đưa cái bottom 3 đấy là các bạn cũng đã phải chịu sự đánh giá của rất nhiều quý vị khán giả rồi. Hôm qua người ta khóc nhiều lắm rồi bà ơi. Giờ mà trừ nữa thì chắc chết. Hay thôi mình trừ mỗi người 30 giây đi ha. Và bây giờ xin mời các vị Super Mentor sẽ rút thăm để quyết định thứ tự thi. Lên em ơi. Lên. Lên các chị em ơi, lên. Thôi chị Giang, thôi chị Giang. Ủa bà đâu mà lấy chứ? Đứng đây bóc đi ha, đứng đây bóc đi ha. Không một là được, không một là được. Chị xin lỗi tụi em. Chị xin lỗi tụi em. Chị xin lỗi mọi người. Ông trời có mắt mà. Chị có lỗi với tụi em. Và riêng Khuê thì Khuê lại thích làm cái người đầu tiên. Bởi vì sao? Bởi vì không phải chờ lâu thì cái sự chờ đợi nó sẽ làm hao mòn đi cái tinh thần cũng như thể lực của mình. Và bây giờ sau khi đã có thứ tự thực hiện hoạt động của Proving Area, bây giờ tôi xin phép được mời 4 new mentor của 4 team bước lên một bước để thực hiện nhiệm vụ đầu tiên của mình. Bây giờ các bạn hãy cho tôi biết các bạn lựa chọn trích đoạn chèo nào trong 2 trích đoạn chèo bên trên. Thị Màu lên chùa trong vở Quan Âm Thị Kính hay là Súy Vân Dạ Dại trong vở Kim Nham? Thị Màu thì
khán giả đã quá quen với lại nhân vật Thị Màu rồi, nên đội chúng em Super Mentor Thanh Hằng sẽ chọn nhân vật Thúy Vân. Với team em thì em cũng chọn Thúy Vân Giả Dại. Cá nhân em đã có rất nhiều cảm xúc với vở chèo này và em cũng mong muốn team của mình truyền được rất nhiều cái thông điệp qua vở chèo. Đối với team của Lan Khuê thì bởi vì là team thi đầu tiên, sẽ có rất là ít thời gian để có thể chuẩn bị, cho nên là team của em sẽ quyết định một cái phương án khá an toàn, nhưng mà em nghĩ rằng là cũng không có kém phần mạo hiểm, bởi vì Thị Màu cũng là một nhân vật không phải là dễ để thể hiện ra cái ánh mắt cũng như là thần thái. Team của Lan Khuê quyết định chọn Thị Màu lên chùa trong vở Quan Âm Thị Kính ạ. Bông hay đùa là team mình là team vớt ấy. Một nửa thí sinh ở trong team đều là do anh Dược Sĩ Tiến chọn, chứ Lan Khuê lại không được chọn. Bản thân Bông cũng như vậy. Bông nhận thấy rằng là để đánh giá về mảng high fashion và sự đồng đều của các thí sinh thì team mình không phải là một team có thế mạnh. Đối với em xin được chọn vở Thúy Vân Giả Dại. Và mọi người hãy chờ xem team Hồ Hà sẽ làm gì ạ. Và bây giờ xin mời 4 Super Mentor cùng với New Mentor của mình sẽ trở về vị trí để tiếp tục đón nhận một điều bất ngờ tiếp theo. Nhiều bất ngờ ha. Bất ngờ liên tục nha. Ngày hôm nay tôi mời đến đây một nhân vật hết sức đặc biệt để chia sẻ với các bạn những thông tin bổ ích về nghệ thuật chèo, cũng như là sẵn sàng giải đáp cho tất cả các bạn những thắc mắc liên quan tới cái trích đoạn mà mình lựa chọn. Xin trân trọng giới thiệu nghệ sĩ nhân dân Thanh Ngoan. Xin chào MC, xin chào tất cả. Thanh Ngoan là đại diện cho nghệ thuật truyền thống, và với một cái chương trình này quan tâm đến nghệ thuật truyền thống thì đấy là một niềm vinh dự cho riêng cá nhân Thanh Ngoan và cũng vinh dự cho tất cả những người nghệ sĩ đang làm nghệ thuật truyền thống. Xin cảm ơn chương trình, cảm ơn tất cả các thành viên. Thực ra Hương là người miền Tây và cái văn hóa của người miền Tây là cải lương và dân ca, thì chèo tuồng thì Hương cũng có xem một vài vở, tuy nhiên là không có gọi là quá sâu sắc. Nhân vật Thị Màu chắc chúng ta gần gũi nhiều hơn, nhưng nhân vật Thị Màu cũng là một nhân vật điển hình rất xuất sắc ở trong các cái mô hình nhân vật của chèo. Bởi vì Thị Màu trong dưới thời phong kiến mà dám tỏ cái tình yêu của mình, mà tỏ tình yêu của mình ở một cái nơi mà người ta cho rằng là cấm. Cho nên các bạn chọn nhân vật đó cũng là như các bạn vừa nói là ánh mắt, nhưng bên cạnh đó phải thấy được cái sự trẻ trung. Một cô gái tuổi 16 trăng tròn, nay tư mai đã là rằm. Tôi muốn ăn, ai muốn ăn oản thì năng lên chùa, nhưng mà tôi lên chùa từ 13 cơ, đúng không? Để thấy là một cái sự khát khao của một cái tuổi trẻ thì rất hợp với chương trình của chúng ta bây giờ. Cái thứ hai nữa là cái nhân vật Thúy Vân, thì xuất phát điểm vở chèo cổ Kim Nham. Tại sao Thúy Vân phải giả điên? Là Thúy Vân là một cô gái sống ở trong nhà huyện Tể, và cô cũng là một cô gái được chiều chuộng. Chính vì vậy cái sự nâng chiều đó thì đôi khi cô ấy cũng không chịu kham chịu khổ được. Khi mà cô lấy anh Kim Nham, lúc đó là nam thì sẽ phải đi học, đúng không ạ? Đi học để mà thành danh. Thế nhưng mà khi mà từ biệt vợ ở nhà, thế thì người vợ không chịu được vì chồng mình chưa đáp được cái điều đó. Sau đó thì cô đã nợ nần và cô ấy đã phải coi như qua một bà mối, thì bà ấy đã chắp mối cho anh Trần Phương theo cái mưu của mụ quán và theo cái mưu của Trần Phương. Muốn bỏ Kim Nham thì sẽ phải giả điên. Cô ấy chỉ giả điên, nhưng trong cái sự giả điên đó là cũng cái khát vọng của một con người muốn thoát ra khỏi cái cá lồng chim chậu như vậy. Các bạn nhận những cái thử thách đó sẽ cực kỳ tuyệt vời, bởi vì nó sẽ phối kết hợp cái sự khát vọng của chúng ta trong cái đời sống ngày hôm nay, và nó dẫn từ quá khứ đến hiện đại. Chúc cho chúng ta tất cả thành công. Được nghe và chia sẻ nhiều hơn từ nghệ sĩ nhân dân Thanh Ngoan thì cũng đã một phần nào hiểu được nội dung truyền tải từ hai nhân vật. Bây giờ sẽ là lúc mà các Super Mentor cùng với team của mình sẽ có 20 phút để huấn luyện. Xin cảm ơn nghệ sĩ nhân dân Thanh Ngoan. Cảm ơn cô đã đến và chia sẻ ạ. Sẽ là một hoạt động khá là mang tính chất quyết định. Nếu bọn em thực hiện thử thách không tốt thì bọn em sẽ có thể là sẽ phải ra về. Đi vô. Trong hoạt động tại Proving Area lần này, các người mẫu sẽ phải thực hiện một bộ hình kết hợp giữa bộ môn nghệ thuật chèo sân đình và thời trang cao cấp với chủ đề xuyên không để người mẫu tiếp xúc với các nhân vật trong vở chèo.
từ đó làm nổi bật được câu chuyện của nhân vật trong mỗi vở chèo thông qua lăng kính thời trang đẳng cấp. Cái vai của cô sẽ là một người điên nhưng mà lại cho người ta một cảm giác đáng thương. Cái xã hội phong kiến ngày xưa, cha mẹ đặt đâu con ngồi đấy và không có tình yêu và họ ép buộc phải vào cái thế như vậy, nó dẫn tới cái việc là họ đẩy cái số phận của người phụ nữ rất nhiều, và đây là một cái lát cắt thôi, một cái mảnh đời thôi. Chị muốn tạo thành một bức tranh, một cái nhân vật Thúy Vân, mỗi bạn ở trong đó sẽ là một cái màu sắc, và khi mà kết nối lại với nhau nó là một Thúy Vân rõ nét hơn, có chiều sâu hơn. Đầu tiên là an toàn về đội hình, nhưng mà sẽ đột phá về tạo dáng và thần thái cảm xúc. Đừng cố đổi quá nhiều động tác, dáng nào do dáng đó, sẽ diễn làm sao mà phô được cái dáng đẹp trong bộ đồ đó. Còn về gương mặt thì mình nhớ lúng liếng nè, uyển chuyển nè, có khát vọng ở trong đó, và quan trọng là sự hồn nhiên trẻ trung. Chút mà đứa nào mà rung là ăn đòn. Sạm. Sạm. Rồi, thế là ổn rồi, cố gắng lên nhá. Đó, vô chị em ơi cho có khí thế. Chị em ơi cho có khí thế liền. Xin chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với Proving Area, khu vực chứng minh thực lực của The New Mentor người mẫu toàn năng 2023. Và hoạt động đầu tiên của chúng tôi ngày hôm nay sẽ là cái hoạt động để cho top 24 thể hiện bản lĩnh, thể hiện thực lực của mình thông qua việc thực hiện một bộ ảnh thời trang với concept xuyên không vào các vở chèo để gặp gỡ các nhân vật. Đây là ý tưởng của giám đốc sáng tạo Alex Fox. Trước khi các team thực hiện phần thử thách của mình, tôi xin được phép giới thiệu thành phần ban giám khảo của ngày hôm nay. Đầu tiên là nghệ sĩ nhân dân Thanh Ngoan. And now I would like to introduce and welcome our international judge, an Asian star, model, actress, Nongpoi. Và tất nhiên vị trí giám khảo thứ ba chính là tôi, Dược Sĩ Tiến. Luật chơi của hoạt động lần này, trong thời gian được quy định, mỗi một đội sẽ phải có một tấm hình nhóm 5 người mẫu do chính New Mentor của team đó chỉ đạo. Sau đó sẽ là 6 tấm hình đơn với sự hỗ trợ của nghệ sĩ nhân dân Thúy Ngân hoặc là nghệ sĩ ưu tú Thu Huyền. Và cuối cùng là một tấm hình nhóm 6 người do Super Mentor hướng dẫn. Tất cả các team lưu ý là trong thời gian khi mà New Mentor đang hướng dẫn thì nếu như Super Mentor lên tiếng hướng dẫn hoặc là có comment gì về hoạt động của New Mentor thì team đó sẽ bị trừ 1 phút đối với mỗi một lần trong tổng thời gian của các bạn. Và hoạt động của New Mentor chỉ kết thúc khi New Mentor xác nhận rằng mình đã có được bức ảnh ưng ý và chuyển giao quyền hướng dẫn lại cho Super Mentor thực hiện phần tiếp theo. Hello Nongpoi, what is your feeling now because you are going to see our top 24 right now doing their challenges? Of course, I didn't see them yet, but I tried to ask for the information from all the mentors. I heard that all the competition are very tough competition and they all practice a lot, and all the challenges is not that easy. Such as today that we have very nice own Vietnamese traditional background. I couldn't imagine that how the result could be. I've been waiting for the result. Yeah, thank you. Trang thấy là trong ban giám khảo thì có anh Tiến là người đã đồng hành với chương trình từ đầu, có cô Thanh Ngoan là một người quá am hiểu về nghệ thuật chèo, và chúng ta còn có một góc nhìn khác, một góc nhìn từ ngoài, một góc nhìn của một bạn bè, một người quốc tế. Họ sẽ nghĩ gì với những cái nét văn hóa dân gian cũng như là những cái bộ môn nghệ thuật, những cái tinh túy của các cái bộ môn nghệ thuật dân gian Việt Nam. Thì có lẽ đấy là một góc nhìn rất lạ, và có lẽ đây là một trong những cái chương trình hiếm hoi mà chúng ta có cả 3 cái góc nhìn đó. Bây giờ sẽ là phần thực hiện
hoạt động đầu tiên của team Lan Khuê với trích đoạn chèo Thị Màu lên chùa và được sự hỗ trợ của nghệ sĩ ưu tú Thu Huyền. Bộ sưu tập của Hà Linh Thư Beauty and the Beast. Thời gian thực hiện của team là 26 phút. Từ khúc này trở đi là em phải im miệng, là em im khóa luôn á, miệng khóa miệng ơi. Và để thực hiện được bộ ảnh này có một nhân vật rất quan trọng và không thể thiếu, đó chính là nhiếp ảnh gia Minh Toàn. 26 phút của team Super Mentor Lan Khuê bắt đầu. Cái đoạn này là đoạn hồi hộp nhất này. Không dám lên tiếng luôn. Toàn ơi, chắc là cho chị cái góc toàn trước nha. Góc toàn thẳng luôn á. Ôi, cái việc này mình làm hàng ngày thì không lẽ hôm nay mình làm không được. Alita xích vào trong xíu. Đúng rồi. Chân tách ra một xíu sẽ đẹp hơn em. Nhung đang ok nha, nhưng mà người thẳng lên xíu á Nhung ơi. Ở ngoài Bông cũng đã trấn an các bạn rồi. Nói rằng là khi mà mình vào set thì nghe chị nói, mọi người cố gắng giữ cái mặt, ai đẹp rồi giữ luôn, đừng diễn nhiều quá nha mọi người ơi, đang bị nhanh nha. Giữ nguyên Ngọc ơi, đừng thay đổi nữa cho chị check hình. Mặc dù là dáng giữ nguyên, vị trí giữ nguyên nhưng mà lại thay đổi mặt quá nhiều thì cứ được người này lại mất mặt của người khác. Từ từ nha, mọi người bình tĩnh này, đừng thay đổi nữa. Ngọc đẹp rồi. Trang ơi, dáng của em bây giờ em thử quay vào trong dùng chị coi, mọi người đang giữ nguyên nha, giữ nguyên dùng chị, đừng đổi nữa. Đó, đẹp, giữ nguyên này. Toàn ơi, giữ nguyên giúp chị, góc này đang đẹp nha. Nếu mà có thể zoom vào hơn một xíu thì tốt hơn, chị không muốn thấy hai cái thành hai bên. Ok, giữ nguyên để lấy hình này. Hơi nghiêng đầu xíu sẽ đẹp hơn Mila. Đúng rồi. Ngọc ơi, đừng nghiêng mặt. Rồi, ok. Chân của Alita. Này, lấy mút cái này. Mila. Chị em ơi! Ơi! Ok này, vào lại này. Chị rất là bình tĩnh và chị đã làm rất là tốt. Sự lựa chọn của chị Lan Khuê cho vị trí New Mentor cho tập này là hoàn toàn chính xác. Ok ạ. Rồi, vô. Cho em xem. Không, giữ nguyên đội hình. Trang em lên trên này. Bông không nghĩ là Khuê máu thế. Nè, cầm bên này. Anh Ngọc đứng đây hơi vướng chị Trang ấy. Ban nhạc 5 dòng kẻ nhá. Nhung chưa từng cầm đàn nhị bao giờ, cho nên là Nhung không biết là khi mà mình tạo dáng với đàn nhị thì mình cầm có đúng cách hay không. Em photo nào qua đây. Rồi, chụp đi. Alita, đèn bên này. Cô giáo bà cầm cái cây kìa. Rồi, tươi lên một chút nè các chị em ơi. Rồi, Alita, đèn. Rồi, Trang Đô, tay che mặt rồi, kéo xuống, hạ xuống. Rồi, Thị Màu đâu? Nào. Kỹ năng của chị Khuê rất là tuyệt vời. Chị đưa tay, ánh mắt của chị nhìn sao cũng rất là Thị Màu. Ngọc, cái người em á, nghiêng qua phía này một chút, ít thôi, tiết chế cái tay lại. Người đẩy qua đây, đẩy qua. Rồi, Nhung, em đang kéo đàn á, cầm cái cây. Trang ơi, em cầm cây sáo che mặt rồi, để cây sáo xa mặt ra. Ok. Được rồi, bây giờ đến chụp đơn nhé. Ai chụp trước? Bây giờ con sẽ nghiêng bên này thì cô sẽ cho con mấy cái dáng pose bên này. Dạ rồi, ok. Làm sao thì làm nha. Các em đứng đằng sau, các em nhìn mình nha. Rồi, cười mỉm nào. Ánh mắt lúng liếng lên. Đúng rồi. Cái tay che nửa mặt đi. Rồi, liếc qua đây, liếc qua. Rồi, cứ duy trì cái giá đi. Vì mình làm đầu tiên, mình chưa biết căn thời gian như nào cho chuẩn, cho nên là Bông sẽ chỉ làm một dáng duy nhất thôi để có thể tiết kiệm thời gian cho cả team. Tay điệu lên, tay điệu lên. Mình tin vào Super Mentor của mình là có hình là mình ok rồi. Nhớ nhà mình là Thị Màu nha. Cái mặt đưa lên xíu nè, lúng liếng lên. Nhung cái mặt mình đang là Thị Màu đó. Nè. Rồi, giữ nguyên một dáng đi, giữ nguyên một dáng đó, đổi cái nét mặt thôi. Nhung không có biết là chị Khuê có quạo hay không, tại vì mọi thứ nó cũng là chạy theo thời gian. Nhung ơi, cái mặt. Tham gia một cuộc thi không ai có thời gian để mà căng con mắt ra mà tìm kiếm mà nhìn thấy rằng em có những cái điểm mạnh gì. Ánh mắt lúng liếng lên. Lôi cái con thú trong người Lan Khuê ra rồi. Rồi thôi đi ra đi. Vô. Không được như chị Khuê mong muốn thì thôi mình dừng lại để cho các bạn còn lại lên để mà có thời gian. Mình thích hình ảnh này của Super Mentor của mình. Hình ảnh Lan Khuê bình tĩnh đâu rồi. Nè, Trang cái tay này nè. Em vươn lại phía trước đi. Rồi quay mặt qua đây. Là mình nghĩ là mình nên làm một cái dáng gì khác với mọi người vì cái đầm của mình cũng khác. Khuê đang bị tập trung vô để tạo cái dáng hóa, quên hết cái bố cục. Mắt lúng liếng lên, cái tay điệu lên.
Đúng rồi, cái mặt đó nha, Alita em muốn bỏ cái nón ra không? Dạ, em cầm dạ. Ok, em giữ nhé. Anh ơi, em chuyển động nha. Cái nón hơi cho em mặc nha Alita. Dạ. Tươi trẻ lên, đưa chị cái nón đi, đưa chị cái nón. Rồi thoải mái diễn đi. Không, thiếu cái nón không đẹp. Nếu như mà mình không có một cái điểm nhấn khác mà pose một cái bộ dáng đơn giản thì mình nghĩ là mình sẽ lọt thỏm ở trong tấm hình, cho nên là việc giữ lại chiếc nón của mình là đúng đắn. Đẹp. Rồi ok nha, đẹp. Thả lỏng cái môi xíu nè Alita. Trang ơi, em chả nhẹ mắt qua bên này nha, nó mắt bị trợn á. Rồi đúng rồi, tươi lên. Thị Màu ơi, Thị Màu. Cái này, cái chân này nè, cái chân đó. Rồi, tươi rồi. Rồi thôi Trang đi xuống đi Trang. Hơi khớp một xíu, tại vì Trang biết là high fashion không phải là thế mạnh của Trang. Thị Màu ơi. Đúng rồi, đẹp quá Ngọc ơi. Tính ra bé này nhá, tạo dáng rất tốt nhá. Đúng rồi, đẹp quá Ngọc ơi. Đúng rồi, em diễn với cô đi, đúng rồi. Lý do em chọn chiếc dáng này thì đầu tiên là vì bộ quần áo này của em có một đôi boots khá là đẹp và em nghĩ rằng em có thể show được. Rồi, em diễn với cô, đúng rồi. Cô múa em múa theo luôn. Lắc cái vai xuống nè để thấy mặt nè, đúng rồi. Em khẽ thì thầm vào tai cô đi. Đúng rồi, khẽ thì thầm vào tai cô. Để mình nói cho mà nghe nhá. Mình cũng đã ổn định hơn và mình cũng biết là mình cần phải làm gì hơn. Dán tay luôn. Đúng rồi đó. Rồi, nhớ ánh mắt. Rồi, đổ một dáng khác đi Nhung. Mắt nè, hạ mặt. Rồi, nhìn xuống, mắt lúng liếng lên. Rồi, xong. Thực hiện thử thách đầu tiên thì tưởng rằng rất là áp lực, nhưng mà khi mà đã được hoàn thành xong trước thì nhẹ nhõm. Xin chúc mừng team của Super Mentor Lan Khuê vừa hoàn thành xong phần thử thách của mình. Xin cảm ơn nghệ sĩ ưu tú Thu Huyền vì phần hỗ trợ hết sức nhiệt huyết vừa rồi ạ. Và tiếp theo sẽ là team của Super Mentor Hương Giang với bộ sưu tập Lan Hana Bijorin. 27 phút của các bạn bắt đầu. Bây giờ mình sẽ tưởng tượng là mình như là những người tự dưng bị Thanos búng tay một cái thì xuyên không ở đây và đang làm những cái công việc rất là bình thường daily life. Giang sẽ là người xuyên không đầu tiên và chỉ cần một cảm xúc hơi sợ hãi một chút xíu. Quỳnh, em tạo dáng một cái dáng hơi ngạc nhiên và quay lại. Ngân, em có thể ngồi ở đây giúp chị được không? Em nghĩ là em sẽ làm gì ở đấy? Làm móng chị. Ok, em ngồi đi. Còn hai bạn Khối với lại chú Huyền Thanh sẽ bước từ hai cái cột đó ra với chị một bước thôi nha. Đi đôi với nhau, cầm tay nhau. Như cố tình chia tất cả các bạn theo từng lớp trong cái set. Mỗi bạn sẽ có một khu vực riêng. Có thể đó là một bài toán khó nhưng mà tại sao mình lại không thử? Giang sẽ là người là tiền cảnh, chị muốn lấy bán Thanh Giang thôi. Quỳnh ơi, xích về đằng sau em một xíu. Chân của Ngân chưa đẹp, em duỗi dài cái chân ra một xíu. Ủa chị em mà cho em hỏi là mình đang ở chảnh. Tức là mình đang ở trên hiện tại đúng không? Không, mình đang ở quá khứ, mình bị xuyên không về quá khứ rồi. Lúc này mình lọt về rồi không? Là mình sẽ cảm thấy là mình hơi ngỡ ngàng chút xíu á. Nào, 1, 2, 3. Coi cái tay tụi em được chưa? Từ từ bình tĩnh. Nếu như mà là Thanh nhá, hay là tất cả thí sinh nào ở trong team mà vào cái vị trí đấy cũng sẽ rất là run và phải loay hoay, phải mất khoảng tầm 2-3 phút đầu để mình có thể định hình lại được. Giang tiến về cao một xíu. Nào, 1, 2, 3. Bây giờ mình có cái mút rồi, chỉ cần các em có một chút cái biểu cảm về mắt với lại tay, nó một chút chèo vào đấy nhá. 1, 2, 3. Mong muốn rằng là mình có một cái outcome đẹp và một sự bứt phá hơn là một cái phương án an toàn. Mặt của Giang thấp xuống. Em mất 1 phút nha. Rồi, Hương Giang mất 1 phút. My ơi, nhìn bố cục kìa, chồng hết lên nhau nhìn vào monitor. Mình còn chưa kịp nghe xem là chị Giang nói cái gì. Có để ý cái nét mặt của chị Giang thì thấy chị hơi cáu. My, em nhìn ở trong monitor. Ra đây nhìn. My vẫn follow cái monitor nhưng mà monitor nhảy hơi chậm, thế nên đấy là lý do vì sao mà My phải chạy ra chỗ máy tính. Monitor như thế này mà chồng hết lên nhau mà em cũng để chụp. Bạn Giang nhảy chồng ở trong ở giữa làm gì? Gánh nặng về mặt tâm lý đã khiến cho chị hơi mất bình tĩnh vào khoảng thời gian đầu tiên. Giang ơi, em đừng tiến quá xa, em bước một bước nhẹ thôi. Em che hết cả Quỳnh, che hết cả Thanh rồi. Một phần do chưa chỉnh được đúng fix, đúng cái góc máy và sự di chuyển khá là nhanh từ phía Hương Giang khiến cho những cái tấm hình nó vẫn còn đang bị lủng củng phía sau. Quỳnh ơi, em nhìn
Em nhìn ra phía xa của em trước mặt ấy. Cho mất 1 phút nữa nha. Có 1 phút nữa kìa. Ủa mất 1 phút nữa kìa em. 1 phút nữa. 1 phút đánh đổi của chị Giang để đổi lại rất nhiều phút đỡ mất thời gian. My ơi, My, bắt ra cái hình lần lúc trước. Ok rồi, Quỳnh đứng lui hẳn ra. Quỳnh đứng lui hẳn ra. Cứ lao vào giữa làm gì? Cắt khao center thế à? Các bạn ấy chưa căn được rằng là cái góc máy như nào, tại vì bất cứ thí sinh đang tham gia sẽ không được nhìn tấm hình của mình. Bước cái bước nhỏ thôi, mọi người không cần phải bước dài quá đâu. 1, 2, 3. Bây giờ là tấm cuối cùng. 1, 2, 3. Dạ, em xong rồi ạ. Ao khỏi xét hình, My có nhìn thấy chị Hương Giang không hề vui vẻ thì My cũng cảm thấy rằng là ngày hôm nay mình làm chưa tốt. Bây giờ coi đây là cái xã hội thu nhỏ, hiểu không? Mình xuyên không về đây, đúng không? Mình đối diện với một người điên. Bây giờ có ai muốn bị điên không? Không, đúng không? Mẹ em cái gì? Không ai muốn điên đúng không? Vậy thì bọn em sẽ có những cái biểu cảm như nào khi gặp người điên? 6 em là 6 cái sắc thái khi mà xuyên không ở đây. Phải đối diện với một cái nhân vật như vậy, ok chưa? Có cảm xúc an tâm. Cái biểu cảm của em ấy là gì? Em là Kỳ Thị ạ. Cô đừng xích lên hộ con xíu ạ. Sự xử lý mọi thứ rất là nhanh, chắc từng bước một. My cần phải học được điều đấy. My ơi, phải nhìn cô nhìn máy em gì? Hình ảnh My cho ra đã khá là tốt vì chị Hương Giang dành thời gian cho My rất là ngắn và không phải chụp lại. Đẹp Quỳnh ơi, xa cô ra tí nữa Quỳnh, xa cô ra một tí nữa. Hai cái tay đừng có chồng vào nhau. Xa ra nữa. Con bé này có thích đứng vào giữa nhỉ? Xa ra nữa. 2, 3. Đấy, 2, 3. Bạn em có thể lùi ra đây được không? Lấy cái góc rộng hơn, nó quá bị cận đi. 2, 3. Đúng rồi. Đang cảm nhận là cái phần thi cá nhân của Quỳnh khá là tốt. Rồi bây giờ em thích điên đúng không? Ôi bây giờ con này nó mới xuyên không về nhưng mà nó điên hơn cô. Cô tự dưng cô bảo là con này là con nào nhá cô nhá. Cô ngồi đây xong cô kiểu con này là con nào? Còn em phải làm cho chị một cái dáng mà kiểu điên vào. Thì cái góc phải đẹp. Điên thế nào? Rồi, thế cô sẽ kiểu nhưng biểu cảm của em high fashion, không cần phải diễn. Đúng rồi, cô hơi nghe hơi sợ hãi hậu con tí xíu nữa. Con nó điên quá rồi kiểu thế. 2, 3. Đừng dựa, xích ra một tí. Em đang xe luồn kim hộ cô hay là đang vải vỏng gì đấy? Cầm một cái tấm vải ở dưới. Cô xe đi ạ. Nhìn cô. Đồng cảm, ánh mắt chiều mến hơn. Không này không đẹp Toàn ơi. Mình không hề thích cái cách tạo dáng đấy của mình luôn. Ngửa người lại, quên cái móng đi. Ngửa người lại. Không đỡ cái vải như thế mà là em luồn kim luôn. Thế. Yên tâm, tấm hình đoạt đủ. Rồi 2, 3. Em đã tập dáng đó rất kỹ và em nghĩ là dáng đó chắc chắn sẽ cho ra một ảnh đẹp high fashion và mọi người phải wow. Ý tưởng là rất đẹp rồi nhá, còn một cái dáng của em mới đó. Tiến thẳng về phía trước chạy. 2, 3. Chưa được. 2 là nhấc chân lên luôn. Bạn bấm chị 2 nhá. 1, 2, 3. Là chị Giang bảo anh photo đổi lại góc máy vuông góc. Thay vì góc máy là nằm ngửa ra hất từ dưới trở lên. Thì maybe là em chắc chắn đã có ảnh đẹp ngay shoot đầu tiên. Một phát ăn ngay. Rồi, lấy đao cụ nhanh. Thiếu cũng là đao cụ mà, đao cụ đâu? Rồi, xuyên không thì cũng phải kiếm tiền chứ, nào. Thì đến 1, 2, 3 vào dáng nhá. Quỳnh thổi nhá, cái chân đấy không đẹp Quỳnh. Bắt lại. Ngả ra bên kia. Tựa hẳn vào đây đi. Bắt cái chân sang đây, ơ kìa. Người mẫu kiểu gì chân này mà. Em sao vậy? Đó, lên dáng đi nào, lên dáng. Thì đến 1, 2, 3 là Giang giơ chân và hai bạn bước ra nhá. 1, 2, 3. Tất cả mọi người đều làm khá là tốt, trừ mình. Cô ơi, chắc con mời cô một lần nữa. Rồi bây giờ cô đùa cô mệt rồi ha. Thì chỉ cần em giống như là an ủi một cái người này thôi. Xài cái chân ra Thanh. Tựa vào người cô, tựa vào. Duỗi cái mũi chân ra Thanh, duỗi cái mũi chân ra. Cô vươn, đúng rồi. Phương ơi, chỉ cần một cái dáng nó phải dài hơn. Kiểu vậy nhá. Cô thấp người xuống hộ con một tí nữa. Đúng rồi, 2, 3. Cô cười kiểu điên dại hơn kiểu ai đó. Dạ. Đúng rồi, 2, 3. Em ơi, cô nó bị cao quá so với Phương ấy. Cô thấp hẳn người cho 2, 3 dáng cuối đi cô. 2, 3. Cô thấp đây cho con. Và tiếp theo là team của Super Mentor Thanh Hằng với bộ sưu tập xích đổ Spring Summer 2023. Xin chào, em là Mai Ngô, em sẽ là mentor của thử thách lần này. Và 28 phút của các bạn
bắt đầu. Mình sẽ tập trung hết vào cái cầu thang ở chính giữa và cho mình bố cục màu đỏ trước là bạn Kim Phương lên đỉnh cầu thang. Bánh, bạn có thể ngồi ở vị trí bậc thứ 2 cầu thang. Hương, bạn bờ áo màu trắng, bạn ngồi ở giữa cầu thang cho mình. Em sẽ vào vị trí thứ 2 bên phải. Hôm nay thì mình đã điềm tĩnh hơn, mình có chiến thuật, mình có đội hình và mình có nhiều kiến thức hơn. Hương, bạn có thể để chân về phía trước, dài xuống bậc thứ 2 từ dưới đếm lên. Ok, còn lại vị trí của em cho chị Sinh kế bên Phương. Bánh em ngồi xuống bậc thứ 2 từ dưới đếm lên cho chị. Dựa trên bộ trang phục, màu sắc và thể hình của các bạn nên Mai đã chọn một cái đội hình vừa gắn kết nhưng mà cũng có được một cái biên độ rất là rộng. Cho mình một cái tinh thần chung, khát vọng được thể hiện, được sống cuộc đời là chính mình, làm chủ cuộc đời. Chị Mai Ngô phổ biến từng nhân vật cho các bạn để các bạn giữ được cái tinh thần và lên set chụp chỉnh chu và không bị tốn thời gian. Cái này bị lòi ở trong ra không được đẹp lắm. Em cứ để như thế này thôi. Cao người lên, mở ngực. Ok, thở đi mọi người ơi, thở đi, đừng nín thở nha. 3, 2, 1, chơi. Phương ơi, tôi muốn bạn đứng chuột thẳng. Ok, Hương ơi, cho mình xin. Mình nói bạn như này nè, ánh mắt của bạn đang rất là gợi cảm nhưng mà nó chưa có đủ mạnh. Ánh mắt của chị ấy đôi lúc bị chìm xuống, chưa có lửa lắm. Bạn nhớ cái lúc mà bạn out top 5 không? Đạo mút hay quá. Đi, bạn tập trung nha, lúc mà bạn out top 5 á, có người nói bạn là không xứng đáng hoặc là có một cái phốt gì đó. Quá quen với nhau rồi nên là những cái chuyện đấy mình nghĩ Phương không có để bụng đâu. Các bạn nhớ bạn nói với mình sao không? Tao không làm gì hết thì tao mắc gì tao phải sợ, đúng không? Giờ bạn thể hiện cái ánh mắt đó cho tất cả mọi người ngồi ở đây thấy được điều đó nha. Thiên Hương mà có làm mentor tiếp theo thì không biết là bắp còn cùi hay là còn hạt. Ok, mạnh ánh mắt lên. 3, 2, 1. Khép môi lại Vân ơi. Mở mắt to ra. Yes, bánh rất đẹp. Chậm vía nha. Ok, thở đi mọi người ơi. Chị Mai là một người có một cái năng lượng rất là tốt. Câu nói của chị rất là ngắn gọn thì mà em sẽ thực hiện rất là nhanh chóng mà không bị bối rối. Thẳng người lên Hương ơi. Khép chân lại, duỗi dài mũi chân ra. Yes. Rồi 5 phút rồi cho em qua. Em thấy chị Mai rất là tập trung cho tụi em từng vị trí rồi dặn dò mọi thứ rồi lăn xả. Ok, kết thúc. Nhớ, em sẽ đứng ở đây diễn một cách điên dại nhất có thể. Còn 5 bạn còn lại chính là góc nhìn của xã hội khi nhìn vào Suy Vân. Chị rất là quan tâm đến thí sinh của mình, chỉn chu trong cái công việc hết sức. Em không thấy chị khó tính như trên mạng. Đổi góc mặt đi, một người nhìn vô máy đi. Xinh đẹp nè, quyến rũ nè, bứt phá nè, điên dại nè. Mai xích lên chút xíu một bậc thang nữa, giống vậy là ok. Hất tóc đi Vân. Hồ Mai đã giữ, chị chỉ chỉnh Vân thôi. Chị Hằng rất là chiến, cái đầu cũng logic nữa, em thấy giống cô giáo dạy toán hơn. Vừa thôi, biểu cảm vừa thôi, trời điên cũng điên vừa, điên dữ. Hiện đại rồi em ơi. 2, 3, em đứng thẳng hơn chút Vân, lúc nào bà cũng cong quá vậy bà Hương. Và mentor Thanh Hằng là một người chị, một người mẹ của 6 đứa con, hổ hậu, cũng là lâu lâu cũng là một sư tỷ, rất là chuyên nghiệp và đặc biệt là rất hết mình với team. Vân vậy đi. Bắt vừa thôi. Không, để xuống. Rồi, 2, 3. Rồi ok, chụp cận giúp chị. Rồi Phương trước. Chị Thanh Hằng đã hướng dẫn cho mỗi bạn lấy cái ý tưởng và cái chất liệu cho bọn em tham khảo trước, xong sau đó bọn em dựa vào đó để phát triển thêm theo ý mình. Em nhờ cô là cô ngồi đây, cô nhìn về, nhìn thấy được tương lai hay là quá khứ của mình. Tại ra nhân vật nó cũng ngoài cái điên nó còn những cái sự trắc ẩn nữa. Cô chỉ ngồi yên tĩnh đây giùm em. Yes. Nằm thải lai xuống. Cúi đầu xuống dưới luôn. Đúng. Cái đầu xuống dưới đây chút xíu. Yes. Mình không được check monitor để mình có thể căn chỉnh lách người, lách chân đi một tí xíu cho nó hoàn hảo hơn. Thì cái phần đó mình chưa đảm bảo lắm. Em đang để cái tay ha, chọn góc nào? Em để cái tay à? Quá khứ và hiện tại. Cô bị che mờ bởi tình yêu đấy. Cận vô giùm. Mai suy nghĩ nhiều cho cô diễn viên Thúy Ngân vì Mai thấy các bạn khác đã có quá nhiều cái dáng quằn rồi. Yes, đẹp. Cúi gằm xuống xíu Mai. Thẳng mặt, cúi gằm xuống. Yes. Một cái hình an toàn và truyền tải thông điệp được thì mới ok. Và mình cũng không có quá mất nhiều sức của cô. Nhìn thẳng nhìn vừa thôi, cái mặt mình hơi nghiêng qua 3/4, trả mặt lại chút xíu, đẹp á. Yes. Có nghĩa lấy đây, hai người có sự liên kết ở đây. Nhìn thẳng. Rồi. Hơi nghiêng qua trái xíu đi em. Cận vô xíu ngang cái mông giùm chị. Đúng rồi. Thank you. Posing của mình thì mình cũng đã tập rất là nhiều và Hương nghĩ là maybe là sẽ ok. Hơi 3/4 nè, nhìn xuống nè. Trở mặt vào đây là đúng rồi. Cô ngồi xuống giùm em.
Cô còn hơi nghiêng quá. Xin lỗi cô, hôm nay quậy cô quá. Cô nhìn lên cô hơi ngạc nhiên cũng được. Cô đưa một tay lên còn em đứng xuống. Hai cái tay phải chạm nhau, vừa chạm nhau thôi. Cong lại hai tay. Cong người luôn. Mặt biểu cảm nha. Em nhìn vô ánh mắt của cô bị hút vô đó luôn. Chỉ còn một tách dây nhỏ xíu là cô để có thể nhập vai. Có gốc lại đây giùm chị xíu hút lên. Quăng hoài á. Thúy Vân là một nhân vật giả điên. Em thấy được cái tâm trạng đó. Trong cuộc sống thì em cũng có nhiều cái áp lực, nên là em cứ đặt mình vào vị trí đó và em cho mình cái vai của người phụ nữ đó. Con muốn có một cái động tác như cô múa tĩnh. Cô múa tĩnh ở một cái góc bên này, sau đó con đi xa nhìn cô thôi, con đi sau nhìn cô. Ví dụ như múa cho em vậy nè, cũng có cái hoặc điên thôi, mà đau lưng vô á. 2, 3. Được không giờ mọi người? Rồi ok, chị chạy ra luôn phải không? Cao quá không vậy? Cao quá hả? Ok. Vừa cao vừa dính chỉ đó. Thôi đi. Hơi tối mặt hay đừng có che tay quá. Đừng che tay quá. Rồi ok, thử dáng này đi. Nhưng mà hai người phải có sự liên kết. Em có nghĩ giữ nguyên cô cứ thẳng ra giùm em. Yes. Straight xong rồi sẽ toàn. Nhìn sâu, nhìn thẳng vô máy luôn. Rồi ok. Hạnh ơi, cô lại đi em ơi. Nhưng mà chị nghĩ vậy nè, kiểu như em đi, cô phía sau chạy theo. Kiểu như quá khứ và hiện đại nó cùng đuổi theo, hiểu không? 1, 2, 3 là cả hai cùng bước. Rồi em phải tận dụng hết 28 phút để ra một cái hình đẹp nhất. 2, 3. Đẹp đó, còn thời gian vô làm thêm một option của 6 người vô. Đúng rồi, 2, 3 chuyển động nha. Ê, còn 1 phút mọi người ơi. 2, 3. Che rồi, mau qua đây, rồi, lại nè. Bên đó, 2, 3. Yeah, 2, 3. Nó hơi rớt một chút, tại vì chị Hằng kêu là còn có mấy giây em cứ khùng lên đi. Thì em cứ quơ vậy, tóc em bay tứ tung luôn, em tưởng rớt cái đầu xuống. Chống nạnh. 2, 3. 2, 3. Ok. Team của Hương đã làm rất là tốt. Maybe là ở mức độ là an toàn trở lên. Hy vọng là sẽ giành chiến thắng trong tập này. Chúc mừng team Super Mentor Thanh Hằng vừa hoàn thành xong phần thử thách của mình. Cảm ơn nghệ sĩ nhân dân Thúy Ngân đã hỗ trợ cho phần thử thách vừa rồi. Dạ, cảm ơn cô, cảm ơn mọi người đây kìa, mấy đứa. Và bây giờ sẽ là team của Super Mentor Hồ Ngọc Hà với bộ sưu tập Cường Đàm Inflowing. Let's get to work, go. Tuyền, trên cái cột. Lâm Châu, ở đây, em bên này. Lâm Châu lên một bậc nữa. Yến vào đây. Lên với Châu, ok. Chúng em muốn truyền tải đến quý vị một Thúy Vân với nhiều giai đoạn khác nhau. Một Thúy Vân từ khi mới về nhà chồng, rất ngây thơ, nhưng không biết mình muốn gì, không biết mình đang ở đâu, mình làm gì ở đây. Rất là muốn thoát ra nhưng chưa biết làm cách nào. Đây chính là Thúy Vân đầu tiên. Chị Vân là một người lớn ở trong team và là một người muốn mọi thứ có chiều sâu và hiểu thật là kỹ. Thế nên là chị lựa chọn một cái cách bắt đầu như vậy. Và sẽ theo từng giai đoạn của Thúy Vân và sẽ đi đến cái kết cuối cùng, đó là sự hối lỗi và muốn được chuộc lại lỗi lầm của mình. Nó cũng là một cái hay để coi như là những bạn mà chưa có sự chuẩn bị, giống như là một vài bạn trong team em, giống như để lấy mood lên á. Hai đứa em bước lên trên một bục nữa và xịt qua bên này một chút xíu. Cùng một pose, không nắm tay, bỏ tay ra. Em sẽ là Thúy Vân vừa về nhà chồng, rất ngây thơ, nhưng mà không biết mình đang làm gì ở đây cả. Đang lạc lối một chút xíu. Thần của em lên một bục nữa. Em sẽ là một Thúy Vân đang trong tình yêu với Trần Phương, vẫn biết là mình đang làm đúng sai, chưa biết sống sai. Rồi đúng sai không phải có bố cục bà ơi. Nhưng mà vẫn lựa chọn là làm sai, đó là lựa chọn giả Rồi cho mất 1 phút. Ok, mình không trình bày nữa, mình làm luôn để có hình luôn. Và bây giờ đang bị trồng hình kìa. Ok. Mình cũng bị phụ thuộc hoàn toàn vào những gì mà chị Vân đang làm, mà không thể nào mà cùng hội ý hay là chia sẻ để chị Vân có thể là bắt đầu luôn được, mà phải đợi đến khi mà chị Hà phải ra tay. 1, 2, 3, Châu, tay lên, rõ ràng lên, động tác mạnh, mặt nhìn hướng này, mắt liếc Thảo. 1, 2, 3. Tiên, em cần phải thể hiện rõ cái gương mặt của em hơn nữa, cảm giác tội lỗi của em đâu. 1, 2, 3. Rồi mất thêm chút nữa. Không như cái sự mong đợi của mình lắm. 2 bạn màu sáng lên trên, 3 các bạn này đổ xuống dưới. Bởi vì 3 cái màu tối và ra đằng sau nữa là mất hút. Đổi lên, Yến lên. Với một cái người có kinh nghiệm và có tố chất để làm một người mẫu và một người leader như Vân thì Vân có thể làm tốt hơn thì. 1, 2, 3. Chị Vân ơi, chị nghĩ là em đá cái dáng này nó có hợp với concept không? Dạ, em đứng gần như tí xíu, em đứng gần vô. Tuyền, em xịt qua hẳn luôn, 1, 2, 3. Duyên, em thẳng lên một chút xíu để không bị che.
Lúc đầu thì em cũng không lo lắng lắm đâu, nhưng mà khi bước vào mà thấy chị Hà sốt ruột á thì em lại có một nỗi bất an á. Em thấy là Lâm Châu đang bị cao. Ok, Lâm Châu em lên một bụng sau lưng, sát vào trong cái đó. 1, 2, 3. Thảo, em đang bị đưa. Động tác của em phải rõ hơn. Động tác của em đâu? Bước chân. 1, 2, 3. Giơ tay lên Thảo. Mất trên xuống đi Thảo. 1, 2, 3. Tất cả mọi người đều đã được rồi. Còn một mình Thảo tạo dáng rộng ra. Rộng ra Thảo, bước chân. Cái điều buồn nhất là khi mà từng thành viên ở trong team nhìn thấy trên gương mặt của Super Mentor rất là nhiều hy vọng, nhưng mà team lại chưa làm được đến những cái gì mà như kỳ vọng ban đầu. Nhảy ngang. 1, 2, 3. Thảo nhảy bên này. Nhìn chị nè. Ở bình tĩnh. Ok, 1, 2, 3. Các bạn ở trong đội của Hà hiện tại vẫn đang có một chút lúng túng và chưa tự tin. Nó được không ai bình tĩnh được với cái trò này hết á. Nó khó chịu kinh khủng. Duỗi cái bàn chân ra. Một bức hình đẹp mà mình OBS cả phải nửa tiếng đúng không? Người ta đang 25 phút làm tất cả. 1, 2, 3. Được rồi, bây giờ vào nhóm 6 người đi bạn. Tuyền ở đây. Nằm. Qua đây. Vân xuống đây. Vân xuống thêm một cái nữa. Đứng dịch ra bên này một chút cả mất hình. Che cái mặt để làm gì? Có cái mặt mà lại phải che đi. Phải đi tức đàn ông luôn rồi. New Mentor nó làm khó chỗ đó đó. Các bạn chỉ cần một dáng đẹp thôi, còn lại quay đổi góc mặt và thần thái của mình. Cẩn thận Yến bị che nhá, cho chị một tấm thử coi. Khi đến 1, 2, 3 nghĩa là 2 các bạn hít vào và 3 giữ cái hơi thở, chỉ diễn bằng mắt thôi. Và nhớ bấm đúng nhịp. Chị Hà giống như là người bản lĩnh nhất trong cả set luôn ấy. Rồi góc mặt các bạn thẳng hết nhá. 1, 2, 3. Rồi bây giờ góc mặt thứ hai, góc mặt mà tiện nhất của các bạn, đẹp nhất đó. Nào, Vân bay lên một chút này. 1, 2, 3. Kệ Yến ơi, em ngồi thẳng lại một chút, cả cái tay của em sẽ bị mất. Một người mentor cực kỳ có tầm nhìn và biết được đâu là cái điều trọng tâm. Rồi bây giờ em đá cong cái chân lại, em đừng đá dài ra. Và thẳng cái trụ người trên. 1, 2, 3. Cái chân của em nó đang rất là, nó bị đen, nó sẽ bị chìm. Em đá sang phía bên này. 1, 2, 3. Lên. Giữ cái bụng chắc vào. 1, 2, 3. Ui dồi, đá vào cô luôn rồi. Khi đá giữ chắc cái chân này lại. Và cái chân này co lên được coi. Co lên. 1, 2, 3. Rồi đi ra. Em muốn làm gì? Em muốn đứng trong góc này luôn á. Nữa lại thế nữa. Em là một người nên tĩnh thì là đẹp hơn. Khi cô xoay, cô vứt luôn cái váy ra để cho cái váy nó bay nhẹ ra. Các bạn có tập cho mình một cái tư thế trước chưa vậy trời? Tập với chẳng quên hết trơn à. Cái dáng như chết trôi chết đứng sững sờ này đâu có được. 1, 2, 3 xong cô tung lên luôn ạ. 1, 2, 3. Ok ra. Một lát nữa các bạn nhìn cái này này. Xong nếu còn thời gian chúng ta sẽ làm lại và làm tốt hơn. Làm cái gì, muốn làm gì? Đây, anh sẽ ngồi ở bên cạnh cô để cô đứng, anh sẽ ngồi đây. Cô đứng hả? Vâng, anh sẽ như thế này. Rồi, làm gì thì cứ thoải mái. Được hay không thì tự biết kết quả. Ngồi kiểu gì? Ngồi là ngồi hẳn, hai là quỳ lên hẳn chứ lại. Bộ đồ nằm ngang rất là đẹp và cô sẽ có một cái không gian để diễn bên cạnh mình, thì mình sẽ có một cái khung hình rất là đẹp, tức là mình tưởng tượng ra điều đấy. Nhưng mà em ngồi thế, chị nói thật với em là đi về nhà sớm nhá. Cái tay bên này là để làm gì? Đang nghe cái tiếng gì hay là cái gì? Cái thời gian nó quá là ngắn để mọi người hiểu nhau. Và đôi khi mình làm nó không tới, nên là chị Hà sẽ thấy là không hiểu bé này làm cái gì, sao nó cứ phức tạp lên. Chị nghĩ ấy, nhá, em với là em nhìn về cái ống kính này thôi, để em che bớt đi những cái mà. Còn 5 phút à? Đúng rồi, sắp khóc tới nơi nhưng mà em vẫn giữ bình tĩnh. 1, 2, 3. Cái tay kia dài ra, tay ở trước dài ra luôn và tay ở sau dài ra luôn cả mất. 1, 2, 3. Đẹp rồi chị ơi. Bao nhiêu bạn nữa? 2 ạ. Nhanh. Kiểu với tay cầm tay cô để hướng tới kiểu kéo tới future. Con sẽ cầm tay cô. Còn cô thì sẽ diễn những cái nét điên và theo hướng phía bên này. Còn con thì sẽ hướng bên này. Cái tay bên kia cô tung cái tà luôn giúp con nhé. Tung ra xong cô giữ cái tay lên trên luôn đi ạ. Dạ rồi. Nhanh nào Châu. 1, 2, 3. Nhưng mà Châu khi đã đưa ra thì cái mắt phải hướng sâu vào. Và cái mặt xuống một chút bởi vì góc đang thấp, cái máy ảnh góc thấp. 1, 2, 3. Được rồi ạ, vào. Chuyển chân này là chị. Ý là kiểu là cô chạy theo gọi lại là em chạy về thực tại. Ok, vậy thì cô đứng ngay đây luôn đi ạ. Cô lại tiếp tục với không sao. Hình các bạn trùng nhau không vấn đề gì, miễn là có hình đẹp. Em nhìn trước đi. 1, 2, 3. Rồi chị ơi, đẹp rồi chị. Có hình đẹp rồi chị. Thời gian còn rất là ngắn mà vẫn còn vài người mà chưa có ảnh, cho nên nghĩ là 3 tấm thôi được rồi. Tại vì mình cũng tự tin là mình chắc dáng rồi cho nên mình lao ra liền. 2 người cùng một dáng ạ. Cô sẽ mở chân giống con ạ. Mình sẽ cảm giác điên dại.
Cô cẩn thận ngửa quá cô ạ. Cô ngửa bên này ạ. Cô ngửa bên này với con ạ. Dạ vâng ạ. Dạ được ạ. 1, 2, 3. Còn 2 phút thôi bà. Thực sự khi mà Hà bước chân vào cuộc thi này, Hà cũng không xác định rằng mình phải 100% thắng. Điều đó không ai nói trước được. Hà muốn nói với các bạn thí sinh của mình rằng là thắng hay thua không quan trọng. Quan trọng là các bạn phải để cho khán giả nhớ mặt và nhớ tên của mình. Bây giờ cả hai người đều nhắm mắt. 1, 2, 3. Nhưng mẹ có ai muốn làm lại không? 1, 2, 3. Rồi nhìn vào ống kính, cái góc mặt đang đẹp, nhìn vào ống kính thôi. 1, 2, 3. Ok được rồi đó. Yến có vào không? Ok, nhanh. Yến nên có một cái thế mà nó bự hơn ấy. Cô ở trên này, cô tiếp tục ở dưới này giúp con, cô chỉ cần xoay qua Yến như vậy thôi. Các bạn cũng đang bị hiền quá trong chính cái cá tính của mình, chưa bộc lộ ra hết được cái bản năng của mình là như thế nào. Cô xoay qua đi, con tung cho. 1, 2, 3. Đi ra chào mọi người. Xin chúc mừng team của Super Mentor Hồng Hà đã vừa hoàn thành xong phần thử thách. Xin cảm ơn nghệ sĩ nhân dân Thúy Ngân đã hỗ trợ hết sức nhiệt tình cho cả 3 team của chúng con ạ. Cảm ơn cô. Xin cảm ơn cô ạ. Toát mồ hôi hột. Xin cảm ơn giám đốc sáng tạo Alex Fox đã lên ý tưởng và concept cho hoạt động vừa rồi, cũng như cảm ơn nhiếp ảnh gia Minh Toàn đã giúp cả 4 team của 4 Super Mentor hoàn thành bộ ảnh ạ. Bây giờ sẽ là 10 phút cho mỗi Super Mentor lựa chọn những tấm ảnh tốt nhất để nộp về cho ban giám khảo. Xin chào mừng tất cả mọi người quay trở lại với Proving Area. Và bây giờ sẽ là lúc mà các ban giám khảo nhận xét cũng như công bố kết quả. Xem cái phần biểu diễn của các bạn vừa rồi, chụp hình vừa rồi, lao động vừa rồi, thì Thanh Oan cảm thấy cảm phục các bạn, kể cả là những người hướng dẫn. Và đây cũng là một đề bài khó. Đội đầu tiên là đội của Lan Khuê với cô Thị Màu, lại giữa truyền thống và hiện đại là cả một vấn đề. Nhưng mà cái tinh thần để thể hiện ra thì Thanh Oan thấy rằng là khâm phục. Thúy Vân là 3 độ, có nghĩa là cái sức cạnh tranh rất lớn. Các bạn phải tư duy, ở đây các bạn rất giỏi. 3 đội đều đưa ra những cái ý tưởng trình bày ngay từ đầu để mà chỉ dẫn cho đội của mình. Super Mentor very good. Thank you so much. Hương Giang đã đưa ra ý tưởng ngay để mà dàn xếp, là một trong những ý tưởng mà rất rõ. Bố cục cũng rất rõ. Đội của bạn Thanh Hằng cũng vậy. Tôi cũng không nghĩ là bạn là một cái người cũng rất chi là giỏi trong về cái phần bố cục về ý tưởng. Và Hồ Ngọc Hà trình bày thì hơi dài một chút, nhưng mà tôi thấy rằng là rất ok. Và một lần nữa là ngả mũ khâm phục tất cả 4 đội và Super Mentor trong ngày hôm nay. Cảm ơn cô. Cảm thấy tiếc cho cả 4 team, bởi vì các bạn đã không tận dụng được hết các nguồn lực của mình. Khi Super Mentor hướng dẫn một bạn người mẫu ở trên này, chúng ta còn 5 bạn còn lại bên dưới rất là dư và không có làm gì cả. Chị Hằng không cần phải chạy lên cầm cái váy tung vậy đâu, chị sẽ đứng chỉ đạo và một bạn sẽ phải lên tung váy giùm chị. Một bạn có thể đứng bên ngoài và chỉnh trang phục giùm cái bạn còn lại trên này. Thậm chí là một bạn có thể là lên chỉnh dáng cho các cô, thậm chí là chuẩn bị sẵn đạo cụ để mình tiết kiệm được thời gian. Các Super Mentor của mình có thể tận dụng được hết, bởi vì tất cả các thí sinh ở đây đều có thể là mentor hết rồi. Các bạn cũng có những cái hạn chế thiệt, thì có hạn chế thiệt, cho nên bao năm nay các bạn chưa có một cái vị trí cho riêng của mình, nên các bạn mới đến đây và các bạn cần chúng tôi. Tiên cảm thấy là các Super Mentor đang rất là vất vả trong cái việc là mình phải tự làm hết tất cả mọi việc. Góc độ các bạn á, thì các bạn không biết là cái chuyện nào nên và không nên. Lỡ mà Super Mentor đang làm mà mình lên hỗ trợ thì là mình có phạm luật hay không? Có nghĩa là thí sinh nó có rất là nhiều nỗi lo. Thì hôm nay Tiến đã nói thì cũng đã rộng đường hơn cho các bạn. Chưa hài lòng lắm, chưa vui lắm với các bạn, nhưng mà chúng ta cũng hiểu được là phải cho các bạn thời gian. Có một bạn mà Tiến đánh giá rất cao, đó là Mai Ngô. Mai Ngô thấy khi mà chị Thanh Hằng ở trên đây phải làm việc với một thí sinh và cô, thì Mai Ngô chủ động lên giúp. Về team của chị Hằng nhé, Mai áp lực trở thành một người giỏi, trở thành một người lớp trưởng. Cái chị Hằng mong muốn đó là sự chủ động của mình để hướng dẫn tất cả các bạn trong team. Tiến cảm thấy đó là một cái điều mà cái tính chủ động của một mentor các bạn phải có. Team của Lan Khuê á, thì Tiến có thấy là Khuê hơi loay hoay với chỗ của Kim Nhung. Với cô thật ra cái cách để mà mình nhấn mạnh một cái ý gì đó, bên cạnh cái việc là mình tương đồng, thì nếu mà không tương đồng được mình có thể chọn cái cách tương phản. Vẫn tiếp tục giữ quan điểm là chính là các bạn kỳ cựu không làm cho bất kỳ một ai cảm thấy wow, thậm chí là thất vọng. Bạn bị hơi tốn thời gian loay hoay trong cái việc bắt Kim Nhung sẽ phải tương đồng với cô khách mời về cái mặt mà kể chuyện và có nhiều cái nội dung
cái tấm hình mà chụp nhóm 6 người á, cả 3 ban giám khảo đều đánh giá cao nhất là cái tấm hình của team Hương Giang. Bởi vì nó có tầng, có lớp và mỗi một cái nhân vật trong tấm hình đó nó đều có một cái vai trò và một cái câu chuyện trong đó hết. Đây là cái điều mà Giang làm rất giỏi. Thanh Hằng và Hương Giang ấy, thì hai đội khá là ngang sức ngang tài. Và rõ ràng Hương Giang và Thanh Hằng sẽ biết cách để đưa đội mình đi sâu hơn. Đối với cái tấm hình của New Mentor, chúng ta có 4 tấm hình. Thì theo luật chơi á, ban giám khảo sẽ phải chọn ra theo thứ tự là hạng 1, hạng 2, hạng 3, hạng 4. Và từ hạng 1 sẽ có số điểm là 10 điểm, 9 điểm rưỡi, 9 điểm và 8 điểm rưỡi. Thì Tiến và hai vị giám khảo ở đây đã chấm rồi và có kết quả rồi. 7 tấm hình còn lại là bao gồm 6 tấm đơn và 1 tấm tập thể của Super Mentor hướng dẫn. Bây giờ sẽ là lúc mà các ban giám khảo ở đây sẽ vote trực tiếp và công khai trước mặt tất cả mọi người. Đầu tiên sẽ là team của Super Mentor Lan Khuê. Yes. No. Yes. Yes. No. No. Tiếp theo ạ. No. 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 Yes. No. No. Bức này Thanh Ngoan ok là bởi vì cô thị bầu truyền thống với lại một cái cô trong thời đương đại ngày hôm nay, nó có một cái sự nhỏ to thì thầm. Và cái điều quan trọng nữa là cái duyên dáng của cái cô thị bầu có một chút ở trong các bạn trẻ. Bởi vì cái dáng đứng của chèo trông thế thôi các bạn tập cũng không phải dễ đâu. Mà cô có một cái đường cong uốn và cái tay nói, tôi nói nhỏ cho mà nghe. Này thầy Tiểu ơi, tôi nói nhỏ cho mà nghe. Thì cái bức ảnh này có được cái này. I think she only concerned about her figure, about S curve, and I can see you play too much about your finger. Có thể là do cái gu thẩm mỹ mỗi người khác nhau hay như thế nào đó, cho nên sẽ có cái sự đối nghịch nhau. In this picture, it must be perfect for a musical stage, but not for the high fashion. Thí sinh Kim Nhung. No. No. Cái bước chân ấy tự nhiên là bị đứng chéo như thế, fashion là cũng không ok, đúng không ạ? Likewise, I say no because representative for models, you have to represent your clothes as well, not only the body language. I think maybe you might have a better picture. Tới tập thứ 2 mà các bạn vẫn còn bị nhạt nhòa như thế này thì đó cũng sẽ là một câu trả lời vì sao mà cả chặng đường vừa rồi các bạn vẫn luôn nhạt nhòa ở trong sự nghiệp của mình. Xin mời bức ảnh của Bông Chuẩn. Yes, tôi thích cái bức ảnh này. Tà áo của trong chèo ngày xưa nó màu sắc và cô thị bầu đong đưa trước gió đi như thế này, thế rất đẹp. Bên cạnh đó thì cái khăn của các bạn của cái thời hiện đại nó cũng tung bay trong cái việc đó, nó hòa quyện với cái dòng chảy văn hóa truyền thống. Tiến cũng yes đối với bức ảnh này. I can see all of elements, shoes, clothes, all the detail of clothes, and body figure is consistency to the honored guest as well. So I say yes. Ít nhất là mình đã kiếm được 1 điểm. Mình đang làm tốt trong vai trò của bản thân mình. Mình còn đang làm một cái chỗ dựa vững chãi cho tất cả những thí sinh khác trong team của Lan Khuê. Xin mời bức ảnh tiếp theo ạ, là bức ảnh của cả team. No. Tiến cũng say no bởi vì Tiến cảm thấy là 6 model ở trong đây không có cái sự liên kết. Mặc dù là cầm nhạc cụ nhưng mà không có vẻ như là đang cùng tham gia một hoạt động. Tôi cũng đồng quan điểm với Tiến. Mọi người đang feel theo nhạc của cô. Đúng. Không, đấy là tạo dáng. Còn cái sức biểu cảm của các bạn nó không có sự liên kết. Tất nhiên các bạn cũng làm như các nghệ sĩ chèo, nhưng mà ít nhất nó phải có cái sự âu yếm hoặc là một cái sự chơi đang feel. Thế. It's not contrast perfectly, but it's contrast confused. So, you say yes or no? I said no. Huy nghĩ số lượng giám khảo nên nhiều hơn con số 3 một chút. Thì như vậy nó sẽ có nhiều ý kiến hơn là khi mà chỉ có một vài người say yes hoặc no như vậy. Sau phần bình chọn của ban giám khảo, team Lan Khuê được 2 điểm. Hà thấy rõ sự quyết liệt của Lan Khuê khi thực hiện bộ hình và sự thất vọng chán chường khi mà nhận được những kết quả như vậy. Tiếp theo xin mời các bức ảnh của team Super Mentor Hương Giang. Đầu tiên sẽ là bức ảnh của người mẫu Cao Ngân. No. Tiến cũng say no. Hơi phí là vì cô có một cái cơ thể rất là dài nhưng mà cô lại bị co lại trong cái phần tạo dáng của mình. Ý đồ thì rất tốt. Khi mà một cái nhân vật người ta thế này thì bao giờ các bạn giật mình, các bạn phải có một cái phản ứng, đúng không ạ? Thế thì không thể nào có hai cái người mà lại đặt cái chân nó quá thô. Tôi muốn là điên khùng với cô luôn, mà kiểu điên hơn cô cho nó ngầu. For me, I say no because of her pose is a bit weird and I curious is what
they try to communicate to what is kung fu or is fighting. I think it's too much pose. High fashion mà mình chỉ cần một chút quá thôi á thì nó không phải điên mà nó bị lầm quá, bị thành bị dở hơi. Người mẫu Trúng Huyền Thanh. No. Tiến cũng say no bởi vì cái dáng này nó không có fashion lắm, còn bị lộ cái mặt đỏ của cái giày. Thanh mặc cái váy này nhưng mà Thanh lại chọn ngồi xuống để hai người có thể là dựa dẫm vào nhau. Nó chưa có ra được đúng cái nét mà mình mong muốn ấy. I think this one is too dramatic. The guest actor will pose like dramatics, but the model should be the contrast because we have to stay position in high fashion. Tiếp theo là bức ảnh của người mẫu Đỗ Hương Giang. Yes, I say yes. Tiến thì Tiến cũng say yes với bức ảnh này. Hương Giang tạo dáng khá là đẹp và cái bố cục với bức ảnh cũng như là thấy toàn bộ cái mái đình và cái mặt trăng thì Tiến cảm thấy bức ảnh này tổng thể nó hài hòa. Tiếp theo là bức ảnh của người mẫu Trà My. Đối với Tiến thì Tiến sẽ say yes với bức ảnh này. I say yes too. Yes. Tiếp theo xin mời photo của Chloe Phương Nguyễn. Cô Suy Vân cô che miệng cười là cái rất lầy của tao mà mày vẫn đi vào nó, đúng không ạ? Thì cô này lại cứ tưởng mình là đúng thì phải đúng, thái độ nó phải khác. Thì bạn thí sinh này lại cũng không làm được cái điều đó của Supermentor. Cho nên là từ no. Ok. Tiến cũng say no với bức ảnh này. If the model knew that she will be behind for the guest, she has to be known by herself that how to be outstanding. She be hidden in this picture, so I say no. That's why. Bức ảnh của người mẫu Thúy Quỳnh. Đối với bức ảnh này thì Tiến say yes. Đây là cái bức ảnh mà Tiến cảm thấy là nó cân đối hài hòa và có bố cục tương đối chặt chẽ. Yes, I say yes too. Bức ảnh group của team Hương Giang. Absolutely yes. Cái bức ảnh này tôi rất thích. Trên một không gian sân đình, cả một cái bố cục như vậy và dưới là một cái chiếu chèo. Tưởng như cô Suy Vân vẫn đang biểu diễn, một người khác thì quấn chiếu chuẩn bị để trải chỗ để xem. Đấy là theo cách tưởng tượng dân gian truyền thống của Thanh Hoa. Hai người kia là một band đang ngồi say sưa và một cái bố cục sâu trong kia nữa. Supermentor Hương Giang là luôn luôn có nhiều layer. Ở mỗi một tầng một layer đó thì lại mỗi nhân vật lại có một cái nhiệm vụ khác nhau. Và bạn giúp cho cái không gian của cái bức ảnh nhìn nó rất là sâu. Bởi vì ở đây bạn có tới 4 layer. Không phải chỉ riêng cái phần tài năng bố cục của Hương Giang đâu, mà kể cả từng model trong đó các bạn thực hiện cũng rất là đúng cái vibe của các bạn. Chị Hương Giang nhìn bao quát tất cả mọi thí sinh và chị không nhìn ở cái góc chính diện như thế này mà chị còn nhìn ở cái monitor nữa. Supermentor is very smart. She doesn't addict to the model to has to be the center all the times, but she focus on the moon to be the centers. So that's why if we look at these pictures, the model actually is not balanced if we count up among of the persons. But if we can see in the detail, just in the left hand side that they use the full equipment. But for the right hand side, they can participate on the stair and on the ground with on the front one. She sits on the carpet, which is very, very nice, and the color is obvious and very shine out as well. And on this picture, it can communicate to the right story of the main concept as well. Vậy thì tổng cộng team Hương Giang vừa đạt được 4 điểm. Tiếp theo xin mời các bức ảnh của team Supermentor Thanh Hằng. Yes, bức ảnh này tôi rất thích. Hai người đều tìm được một cái điểm chung. Cái bàn tay, một cái người mẹ như một cái mạch nguồn nuôi dưỡng cái mạch ngầm. Và cái biểu cảm ở đây rất tự nhiên. Vô tình lại hòa hợp với nhau một cái đôi bàn tay ở dưới. Như kiểu là một cái bầu trời mẹ và con ôm ấp truyền thống, dòng chảy văn hóa. Không phải là mình bấu mặt rồi hớt tóc hay nắm tóc hay bất kỳ điều gì, mà nó là một cái lực, cái nội lực ở bên trong cho người ta thấy một cái sự hóa đi. I almost say yes, but I would say no. Because I have my personal reason is about her hand. Maybe I think she tried to communicate that she got the love from the guests. Your face is perfect. Your right hand is stone this picture.
I think it's the main focus of the first when I saw this picture. I'm so sorry to say no for this picture. Với Tiến thì Tiến sẽ say yes với bức ảnh này. Cách mà chị Thanh Hằng crop khung lại gần, cận hai nhân vật như thế này nó cũng là một cái khác lạ so với những cái team trước. Hằng muốn 6 bức hình đó nó đi từ trung cận toàn và nó dạng như một cái short video, mọi người xem nó và mọi người hình dung được ra nhân vật nó trọn vẹn hơn. Xin mời bức ảnh của Kim Phương. No. Tiến say no. She sacrificed herself very much. He determined the concept a little bit wrong. The result would say no. Bức ảnh của Thiên Hương. Tiến say no. Cái dáng chân của Thiên Hương không đẹp và nhìn người của Thiên Hương bị ngắn. Ngoan cũng no, bởi vì là hai người phụ nữ đứng như thế nó phải đối lại với nhau thì ok hơn là đứng ốp vào như thế kia, trông nó hơi thô nhỉ. I agree with her. I said no. Tiếp theo xin mời bức ảnh của Bùi Tường Vân. Dù hai cái nhân vật này nắm tay nhau nhưng mà lại không có kết nối với nhau, nhưng mà cái đó nó cũng lại là một cái ý nghĩa khi mà hai con người nó tương phản với nhau, có nghĩa là tôi nắm tay như thế đó nhưng mà tâm hồn lại không có cái sự kết nối. Thì nếu nhìn theo cái góc độ đó thì Tiến lại đánh giá đây là một bức ảnh tốt. Tiến sẽ say yes với bức ảnh này. Ngoan yes, bởi vì nó có sự giằng co. Truyền thống thì phải giữ đúng không ạ? Nhưng hiện đại và phát triển, nhưng tìm ra một con đường cho nó thì không phải tìm được dễ ngay. I say yes. I think this one is the most perfect contrast picture. Between future and past is perfectly. Very, very beautiful. I think I love this picture the most. Xin mời bức ảnh của Mai Ngô. Yes. Mặc dù hơi lăn tăn một chút nhưng mà lại rất thích cái sự đón nhận của Mai Ngô. Cái gương mặt đúng thời trang, gương mặt đúng của cái hiện đại. Sẽ say yes với bức ảnh này. I remember this picture. The supplementer suggested her to cover full eye, but I don't know why they chose this picture. When we see this picture, it can show the weakness side. You have a very perfect face, but you cannot cover your hand to the eyes. On behalf of clients, I would say no. Tiếp theo xin mời bức ảnh của Hồng Hạnh. Có sự đồng điệu, ý tưởng thì ok, kể cả hai người luôn đi, nó thể hiện được không tới được cái cảm nhận đó, cho nên là no. Với Tiến thì Tiến cũng sẽ say no với bức ảnh này. For me, I have to say no as well. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với bức ảnh group. Tiến say no bởi vì bố cục này nó hơi rối và tay người này cứ lầm lẫn thành tay của người kia, cái tư thế nó bị trùng hướng và chồng lắp lên nhau. Tức là nếu mà nhìn qua về bức hình, về màu sắc là ok, nhưng mà nhìn kỹ thì các cái khối nó bị chồng vào nhau, cho nên là ngoan no. Every story from the girls is totally different each other. It would not consistency roll over together. I remember that I saw the better pictures. Better picture when they were working on. Yeah, but I don't know why they chose this one. I say no. Ok. Vậy thì tổng kết lại là team của Supermentor Thanh Hằng được 3 điểm. Với ý tưởng của mình, những gì mình làm ở set quay, mình tự tin team mình làm tốt. Tiếp theo, bộ ảnh của team Supermentor Hồ Ngọc Hà. Tiến say yes với bức ảnh này. Man cũng yes. Vì cái này nó có đồng điệu với nhau, vẫn có một cái khát vọng, vẫn muốn vươn lên và cùng đồng điệu với nhau. Mặc dù là hai người nhìn về hai hướng nhưng mà nó có cái sự kết nối. Và cái cách mà Supermentor Hồ Ngọc Hà chọn cái khung ảnh thì Tiến cũng rất ưng ý. To be fair, I have to say no. Because from the belt to the head is okay. It's correct communicate and correct high fashion. But from belt to the feet, I think you know, this is not... You mean her feet, right? Right. Maybe the stair is quite small to compare with her shoes. But I agree, I totally agree about that, yeah. Tiếp theo xin mời photo của Như Vân. Đây cũng là một cái đồng điệu và một cái dáng của một cái sự điên của Duy Vân. Một cái sự mà không hiểu bò vò đầu vứt tay mà nghĩ như thế nào. Phân vân giữa trong cái cuộc đời của Duy Vân đúng không? Ok, one yes. Tiến say no với bức ảnh này. Thì về dáng, về bố cục, về cách chọn khung thì rất ok, nhưng mà khi nhìn gần lại cái biểu cảm của Như Vân á thì Tiến không thích cái biểu cảm đó. Biểu cảm đó nó đang hơi quá. Đang dồ mà. I understood that you try to manipulate yourself to be
on the role of this concept. Actually, it's a bit in the medium between less and too much, but it's okay. So that's why I say yes. Người mẫu Thanh Tuyền. I say yes. Because I like this one. The connection between them. Yeah. Tiến cũng say yes với bức ảnh này. Tiến rất là thích cái posing này của bạn. Cái posing này đối với Tiến nó là high fashion. Ngoan cũng yes. Xin mời bức ảnh của Phạm Hoàng Yến. Tiến say no với bức ảnh này. Ngoan cũng no. Bức ảnh này rất mất công đúng không ạ? Nhưng không lên hết được. Thứ nhất là ngồi, cái thế ngồi của bạn hơi thô. Okay. I think because she has to be behind of the guest, so that's why she has to be outstanding posted. That's why she posted like the masculine feeling. For me, I say yes, you are nice. Tiếp theo là bức ảnh của Thảo Đặng. Đối với Tiến thì Tiến sẽ say no với bức ảnh này. Về tổng thể, về bố cục và kể cả posing, và đặc biệt là có một cái sợi vải bay như vậy rất là đẹp. Nhưng mà về tổng thể thì đây chưa phải là cái bức ảnh tốt nhất. For me, I have to say no as well. Bức ảnh của Hờ Duyên. I absolutely say yes. Very high fashion. Nice. Cái bức ảnh này thì Tiến sẽ phải say yes. I like it. Okay. Cũng khá tự hào và bắt đầu thấy thú vị hơn là... Và tiếp theo sẽ là bức ảnh nhóm group 6 model của team Hồ Ngọc Hà. Bố cục và sắp xếp vị trí của các model ở trong ảnh thì ok. Nhưng mà có một vài bạn đang có những cái động tác nó đang dư thừa và nó không có ý nghĩa. Với Tiến thì bức ảnh này tổng thể Tiến say no. I think it's too much center focus. You can see moon and you and the white girls. So I think it's a bit too balanced, I guess. It's not quite interesting. Cái bức ảnh Ngoan cũng hiểu ý đồ của Hà, nhưng mà nó cũng chưa có sự gắn kết. Năm cô Duy Vân mỗi cô một tâm trạng trong một cái giai đoạn mơ ước thì như vậy, nhưng mà thí sinh thì chưa thể hiện được, cho nên Ngoan cũng no. Vậy thì tổng kết lại, team của Super Mentor Hồ Ngọc Hà sẽ được 4 điểm. Hà nghĩ đa số Hà trùng với kết quả của các ban giám khảo. Chúng ta sẽ cùng xem qua 4 bức ảnh mà New Mentor lead team trước khi chúng ta cùng biết được cái kết quả cuối cùng. Đầu tiên nhất là team Super Mentor Lan Khuê. Đối với Tiến thì đây là một bức ảnh nó an toàn. Đối với Ngoan thì cái bức ảnh này về màu sắc và cái khung không gian là ok. Thế nhưng mà nhìn kỹ vào thì nó cũng chưa phải là được lên hết cả. Nhưng mà Ngoan vẫn ok. This picture look good but not the best. Xin mời bức ảnh của team Hương Giang. Bức ảnh này Ngoan lại không thích. Đúng là lấy về cái hình khối thì từ dưới lên là Giang làm rất tuyệt vời. Nhưng mà nhìn kỹ ra thì các cái thành viên ở trong đó nó diễn chưa đúng. Với Tiến thì đây là cái ảnh mà New Mentor lead mà Tiến thích nhất. Nó cũng có nhiều tầng, nó có chiều sâu. Lúc đầu thật sự là rất là lo, bởi vì ở ngay trên set á, là thấy và hình mà photo chụp được á, là đa phần là đều bị khá gần với cái bạn đứng ở đầu tiên và bị từ dưới bị lên vậy nè, cho nên là nhìn cái khuôn mặt của bạn nó rất là to. Nhưng mà không biết sao mà Hương Giang lựa được tấm hình này là cái tấm hình mà Tiến ưng nhất. Và nếu là một cái bức ảnh để quảng bá cho trang phục thì đây sẽ là bộ trang phục mà Tiến muốn mua. Bức ảnh của team Thanh Hằng. Về khối hình là tạo rất gọn gàng, nhưng mà cả cái sân đình thì đâm ra nó lại bị như kiểu gom lại, chỉ là một cái bức tạo hình chụp ảnh đứng thôi. Tiến nghĩ thì nếu mà cái bức ảnh này á mà Mai Ngô tương tác với nhiếp ảnh để mà lật dọc cái khung lại sao cho vẫn lấy được cái cột đình nha, và cả cái mặt trăng ở bên trên nó trọn vẹn thì đây sẽ là một bức ảnh đẹp. Nhưng mà với cái bố cục này thì nó đang bị lỏng quá. Thực ra dụng ý của Mai Ngô là giống như một cái cover báo, cái mà Mai Ngô muốn là nó dọc xuống. This picture is suited for should be on the cover. It's perfect. And the mentor lead, the girl in your team is very perfect as well. This is not too far for me. It's okay. And all the pose is high fashion. Cuối cùng là bức ảnh của team Hồ Ngọc Hà. Bức ảnh này có tính phá cách, thế cho nên là Ngoan nhìn về bố cục. Kể ra nếu như tròn trịa nữa thì nó phải trải xuống một chút nữa thì nó tuyệt vời. Bóng đêm thì bóng đêm nhưng nó vẫn có ánh sáng và nó vẫn có chiều sâu. Cái này nó là thể hiện là đúng Súy Vân giả dại đấy.
nó vừa high fashion mà nó vừa điên dại trong cái bức ảnh này là cái sự bùng nổ của cái bạn Nguyễn Đình Như Vân khi bạn chỉ cho các bạn này. I like this picture the most. I think it's the best one. The white girl, even your position is behind everybody, but your pose is outstanding. Không biết là biểu cảm người ra sao, chứ nếu ngầu thì thành high fashion, nó rất là dễ, rất là đơn giản, nhưng mà nó có cảm xúc giao thoa, ý nghĩa của bức hình. Có vẻ ban giám khảo đi lạc đề. Approach to the leader as well. Approach to you. Very good. Là một cái thử thách đầu tiên mà cũng là một thử thách khó, và các bạn phải ngay lập tức biến mình trở thành một mentor, thì điều này cũng là sự khó khăn không hề ít. Nhưng mà cái chuyện đó cũng không còn quan trọng nữa, thi thôi mà. Cuối cùng cái quan trọng nhất vẫn là kết quả. Sau khi chia ra điểm trung bình và xếp thứ tự 1, 2, 3, 4 thì điểm của bức ảnh New Mentor ở từng team sẽ là team Thanh Hằng 8,5 điểm, team Lan Khuê 9 điểm và team Hương Giang 9,5 điểm. Cuối cùng điểm trung bình là team của Hồ Ngọc Hà đứng đầu 10 điểm. Đây là một cái phần thưởng rất là ngọt ngào dành cho team chị Hồ Ngọc Hà. Team chiến thắng của ngày hôm nay là team của Super Mentor Hồ Ngọc Hà. Wow. Chiến thắng của team thật sự là phải cảm ơn chị Hà rất là nhiều. Bây giờ đến giai đoạn khó khăn nữa. Oh my God. Xin mời Super Mentor Hồ Ngọc Hà sẽ lựa chọn một team được an toàn trong tối hôm nay. Oh my God. Khi mà chúng ta ngồi ở đây để coi cái quá trình của các đội diễn ra thì Hà có những cái nhận định khác, và Hà cũng rất là hiểu cái nỗi khó khăn của các giám khảo ở đây là phải lựa chọn một bức hình nó hội tụ được nhiều những cái yếu tố khác nhau trong một bức hình. Và bản thân những cái người Super Mentor cũng luôn mong ước có được cái điều đó. Và khi mà ra đến một cái bức ảnh thật thì đúng là cái cảm xúc nó cũng lại xáo trộn. Khi mình ngồi mình phân tích kỹ hơn, rồi phân tích từng câu chuyện, rồi tài năng của từng bạn thí sinh thì nó thật là hà dối. Khi mà Khuê là người huấn luyện viên đầu tiên, thực sự chị phải bái phục em luôn á, vì em rất là bản lĩnh. Trong cái quá trình thực hiện bộ ảnh, Hà lại thấy Lan Khuê là người làm giỏi nhất. Cái sự truyền tải của Lan Khuê là rất tốt. Có được cái tính cách của một Super Mentor thật sự mà các em phải cảm thấy rất là may mắn khi được về đội của chị Khuê. Các em cũng nắm bắt được rất là nhanh. Tuy nhiên có một số bạn vì cá tính quá nên là đôi khi bị lạc lõng ra khỏi những cái bức hình chung. Còn với Hương Giang, khi mà các bạn bước lên á, chị hơi lo cho đội của chị. Vì cái đội ngũ đội hình của các em là một lợi thế. Nhìn các em là đúng những gọi là supermodel nhất trong những đội hình của các bạn ở đây. Cái này điều ai cũng phải công nhận khi đứng đội hình. Là Hà rất là yêu thích cái nhóm của Giang. Đội của Thanh Hằng thì cũng giống như Hà đấy, bị không ngồi yên được. Có lẽ là các bạn chưa tập trung hoặc là các bạn chưa nắm được cái tinh thần. Và cả Hà và Hằng đều hoảng loạn về cái đội các bạn thí sinh của mình. Nên bây giờ nếu như cho Hà được lựa chọn, Hà sẽ lựa chọn một cách công tâm giữa tài năng của các bạn thí sinh và tài năng của Super Mentor của mình là ai. Và hy vọng là mình đừng nghỉ chơi nhau mọi người. Hà chọn ai cũng được, nhưng mà quan trọng Hằng sẽ làm gì tiếp theo. Hà nghĩ lần này Hà sẽ lựa chọn Lan Khuê sẽ vào vùng an toàn. Mình thực sự chưa hiểu tại sao mà chị Hà có thể chọn team Lan Khuê. Lan Khuê đã chứng minh được mình là một Super Mentor toàn năng. Hà muốn có một sự ưu ái ngọt ngào dành cho Lan Khuê sau tất cả những cố gắng của cô ấy. Điều đó đồng nghĩa với việc Super Mentor Hương Giang và Super Mentor Thanh Hằng sẽ về phòng của mình và sau đó cho chúng tôi biết hai cái tên sẽ vào vòng nguy hiểm. Chẳng có ai mà muốn chia tay các thí sinh của mình quá sớm. Mình vẫn còn giữ lại 6 thành viên trong đội của mình, cho nên đó là cái điều mà Khuê cảm thấy vui nhất. Gần như là một cái sự tuyên bố là chị sẽ chơi chiêu trong chương trình này phải không? Vì với em thì
nó có quá nhiều thứ nó làm nên cái kết quả mà nó có thể dễ hiểu hơn như vậy. Và cái lựa chọn chị dễ hiểu hơn như vậy. Gần như là có thể nói là nó rất là vô lý. Thực sự bản thân em cảm thấy rằng là cái quyết định này của chị thì nó cũng chưa công tâm. Có thể Giang đã quá bực mình và nghĩ cho đội của mình nhiều quá. Nhưng mà công tâm hay có không? rất là nhiều những cái sự đánh giá và cái điểm số nó cũng một phần nào đó nó nói lên cái sự đánh giá đó. Và nếu có thêm một cái lời nhận xét là team nào có thể mà thắng thì Hằng nghĩ đó là team của Hương Giang. Nếu mà nói như Giang đó thì người có thể về thứ hai. Vậy thì thôi chương trình cứ chọn ra người thứ nhất, người thứ hai an toàn. Cũng đâu có cái luật mà người thắng cuộc được chọn team an toàn làm gì, đúng không? Em tôn trọng bởi vì mỗi người sẽ có một cách chơi game khác nhau. Có thể giải thích rằng là sau vòng pick team đang cảm thấy rằng là team Thanh Hằng và team Hương Giang đang là hai đối thủ đáng gờm. Giống như là một cái sự khẳng định cho em thấy rằng chị không công tâm như những cái lời mà chị nói. Vì sao mà em nghĩ như vậy? Hai chiến làm gì? Mình nên ngồi cười, xem hai người chiến nhau như thế nào, cái đó thì phải thấy nó vui hơn. Em bị chủ quan vì chị đã nói rồi, chị nhìn cái chặng đường hoạt động của bạn Super Mentor và các bạn thí sinh. Và em nên nhớ rằng là đến cuối cùng ấy, chúng ta chỉ lựa chọn một bạn thí sinh được chiến thắng thôi. Và trong nhóm của Lan Khuê xứng đáng ít nhất là có 2 bạn để có thể chiến thắng được. Ủa ai? Gương mặt nào ta? Trong một chôn sổ đó là mình đấy. Lan Khuê là cái người phải sở hữu cái đội hình mà trong đấy có 2 người bạn ấy không lựa chọn. Nhưng cuối cùng bạn ấy vẫn vui vẻ đón nhận cái điều đấy, vẫn làm việc một cách công tâm, vẫn rất chăm sóc thí sinh của mình và rất nhiệt huyết khi điều khiển ở trên đó. Hà muốn nhìn một cách tổng thể chứ không phải chỉ ngày hôm nay trong lúc các bạn thực hiện bộ ảnh đấy. Chị nhìn thấy nhiều khía cạnh khác nhau để chị lựa chọn. Tại sao Hằng chị không lựa chọn đi mà chị lại lựa chọn Khuê? Trong đội của Hằng cũng có rất là nhiều bạn. Muốn thì người ta tìm cách, mà không muốn thì người ta tìm lý do thôi. Thì bây giờ chị nghĩ là cái sự công tâm còn lại chắc nhường cho em. Công tâm hay không thì để cho khán giả nhìn thấy. Còn chị có cái cách nhìn của chị, mỗi người sẽ có một cách nhìn khác nhau. Sau này khi em chiến thắng, em cũng sẽ có những cách nhìn của riêng em. Cái quyết định này của chị nó cũng sẽ là cái cách em hiểu cái cách chị chơi cái game này. Bản thân Hà là một người thiền định. Chiến tranh hay bão tố ấy chưa bao giờ đưa Hà vào cuộc cả, mà Hà chỉ đứng ngoài nhìn vào thôi. Và em cũng đã thể hiện rõ ràng cái cách nhìn của em trong cái chương trình ngày hôm nay. Còn chúng ta phải cho thí sinh tin rằng là tại thời điểm nào, cái kết quả như thế nào thì chúng ta phải xứng đáng nhận như thế. Chứ không phải là nhìn xa xa ra thấy con bạn có tiềm năng. Tiềm năng mà ngần đéo điểm, tiềm năng mà thể hiện như vậy. Thì đấy cũng là cái góc nhìn của em. Còn cái góc nhìn của em là chỉ không công tâm. Nếu như không là team của Giang thì cũng còn team chị Hằng. Giang nghĩ Hà làm như vậy bởi vì Hà không đánh giá cao team của Lan Khuê. Đã có chơi thì có chịu, mọi thứ Hằng đều chấp nhận, với Hằng sẽ biết làm điều gì tiếp theo. Game on thôi. Và bây giờ xin cảm ơn nghệ sĩ nhân dân Thanh Ngoan. Thank you so much Tong Poi for joining with us and hope to see you again soon in our next episode. Yeah, sure. Rất vui và chúc các bạn thành công. Thank you so much. Okay, let's go. Căng cực căng cực căng cực căng căng cực căng cực. Dù như thế nào vẫn phải tích cực. Ôm nhau. Chúc mừng. Làm tốt. Chị thì cũng không còn nói nhiều nữa nha. Ngày hôm nay nào, báo nâu rồi báo ghi rồi báo hồng báo đen, mất hết sự tự tin. Chị rất là tự hào, thật sự. Qua những cái ngày mà tập luyện cùng nhau, các bạn đối diện với những ưu điểm của mình và khuyết điểm của mình với tinh thần là một chiến binh, thì các bạn trưởng thành rất là lớn, rất là nhanh và hiểu rõ được bản thân của mình. Nếu như ngày hôm nay bọn em chủ động hơn và làm tốt hơn thì có thể chúng ta đã có tới 5 tấm hình đẹp rồi. Và khi chúng ta có 5 tấm hình đẹp thì chúng ta không cần phải đặt may rủi vào trong cái tấm hình của New Mentor nữa. Nhưng ngày hôm nay bọn em rất là trì trệ, khác hẳn với cái buổi múa sen. Tập đầu mà ai cũng kiểu chưa có kinh nghiệm nhiều lắm thì mình phải trải qua từng thử thách thì mình mới trau dồi cũng như là rút ra được kinh nghiệm cho bản thân mình. Nhưng mà kết quả chỉ đã có, nó đi nó lại nó cũng thế thôi, đúng không nào? Phục thì nó cũng vậy mà. Chị em bạn bè thì mình cũng đã chất vấn ngay tại đó rồi. Bọn em đã hiểu cái cuộc chơi này rồi. Tất cả mọi người bỏ công bỏ việc đều là những gương mặt quá kỳ cựu mà họ tới đây chẳng ai đơn giản cả. Có nhận ra giáo viên cũ của mình không? Nhớ ngày xưa hào hồn có chơi game như bây giờ không? Em không biết nữa. Khó đúng không? Chị cũng khá bất ngờ. Nhưng
đó là cuộc chơi này và đó là The New Mentor. Nhìn sơ qua cũng thấy rằng là team Lan Khuê có quá nhiều người đang không có bằng cái thực lực của bọn em. Điểm số nó thể hiện tất cả, nhưng mà người ta đâu có quan tâm tới những điều đó. Họ một cái cuộc chơi của họ và họ bảo vệ thí sinh của họ. Mình leo núi á, không phải là để mọi người ngắm nhìn mình, mà là mình leo núi để mình nhìn người ta. Mình tới đây được học, được cảm nhận những cái mà cô cho mình. Em thấy như vậy là nó thành công. Em thấy tự hào tại vì ai cũng cố gắng làm tốt nhất có thể. Đừng khóc. Đừng có lại khóc là chị khóc theo. Thì em là người đã chinh chiến rất là nhiều cuộc thi rồi. Em trải qua cảnh này rất là nhiều lần rồi. Mai cảm thấy rất là áp lực. Đến đây thì mỗi tập, mỗi thử thách nó sẽ có cái luật chơi riêng. Hôm nay á, chúng ta xui, chúng ta phải chia tay á, thì cái thời gian qua nó cũng rất là đẹp. Rất là run, lạnh lắm. Tay chân lạnh nha, xong rồi nói cũng run nữa. Và em nghĩ rằng là mỗi người sẽ học được những cái bài học riêng cho mình và có được những cái kỷ niệm tốt. Còn về quyết định thì là nằm ở cô thôi. Thì ai cũng được cô à, không có khó lắm đâu cô. Đây là tập vòng loại đầu tiên và bọn em chưa có nhiều thời gian để xem được cái khả năng của các bạn trong nhóm như thế nào. Và để đưa ra hai bạn vào trong vòng loại thì em chưa nghĩ ra được cái tên nào hết. Bởi vì đối với em thì em cảm thấy mỗi người đều có một cái màu sắc riêng và thế mạnh của mọi người đều rõ ràng như thế. Thì ngay từ thử thách đầu tiên chụp với Hoa Sen, bản thân em đã là người bị không bình tĩnh hay là chụp không tốt. Em nghĩ là cái đó ngay từ đầu đã làm ảnh hưởng tới team của mình rồi. Thì quyết định thì ở chị, nhưng mà em muốn được vô để giữ lại những thành viên còn lại của team. Nhưng mà hôm qua là Phương là người làm tệ thì Phương nghĩ là mình là phải cái người ra đó. Thử thách trước em hơi tâm lý, em cảm thấy là mình là hầm không tốt á. Em rồi chị Phương, mọi người trong team ai cũng bị. Thấy hơi buồn. Hôm nay nếu mà đứng coi cái bức hình thì mấy em thích cái bức hình nào nhất? Em thích bức hình của Bánh Bánh nhất. Và em không thích bức hình của Thiên Hương. Mặc dù em với Hương là người rất là thân với nhau, nhưng mà em không thể nào bào chữa cho bạn được. Mai Ngô quá là drama. Không biết là Mai có nghĩ là Hương có buồn khi mà nghe như vậy hay không? Thì thấy cũng hơi chặt một xíu đấy. Mình nói ra để đạt được cái kết quả tốt nha Hương. Vì em thấy Hương cần áp lực và sự tập trung để boost được cái năng lực của Hương lên. Mà em nghĩ là tấm hình nào đối với em trong team của mình cũng đều rất là đẹp. Và mình đang focus vào ý nghĩa, nhưng mà mình không có trùng khớp với cái suy nghĩ và cái nhận định của ban giám khảo. Và đây là lần đầu tiên em tham gia truyền hình thực tế. Tuy nhiên là nó sẽ giúp cho em được rất là nhiều kinh nghiệm, bài học để mà nếu mà vào thử thách sau em sẽ focus vào những gì mà ban giám khảo cần. Ngày hôm nay chúng ta thua bởi vì sao? Đầu tiên là khả năng lead team của em ạ. Về khả năng lead team của em thì hôm nay em đã không có khả năng quan sát để mà giữ bình tĩnh cho tất cả các bạn trong team để có được một cái bức hình 5 bạn đẹp nhất. Mình luôn luôn chuẩn bị sẵn cái tinh thần là có thể ngày mai mình sẽ ra về, vì áp lực chương trình rất lớn và tất cả các thí sinh ở đây đều rất mạnh. Và cái lỗi đó là một cái lỗi đã làm khiến cho chúng ta thua 0,5 điểm nữa. Nó chỉ là vấn đề bức hình là ai nhất và ai nhì thì bức hình của Hà Hồ nhất. Thế cho nên là em là thí sinh đầu tiên chị công tâm chị gửi vào vòng loại. Chị muốn cho kể cả khán giả họ cũng phải thấy là cái format này nó quá khác biệt và nó quá khác với các chương trình khác. Đó là New Mentor. Cái vị trí của cái chữ New Mentor nó quá quan trọng trong cái chương trình này. Bọn em phải chịu trách nhiệm giống như bọn chị, khi bọn chị có những cái chiến thuật sai bọn chị cũng phải chịu trách nhiệm với cái tập đó. Thì bọn em cũng vậy. Trong giây phút này thì chị cảm thấy chị hơi bất lực một chút. Chị nghĩ là ở đây thì team mình cũng sẽ cảm giác như vậy, vì cảm giác vốn dĩ của con người sẽ là như vậy. Cố gắng làm hết sức nhất có thể nhưng lại cái kết quả lại không mong muốn. Hay cô cho em vào vòng loại. Không biết sao nữa, em cảm nhận là mấy bạn làm rất là tốt. Ồ,
Mình thấy rất là hay á nha, ai cũng tốt hết. Khi mà bạn xung phong như thế là bạn đang đặt mình vào nguy hiểm hay để cô tự chọn lựa? Bản thân Hương cũng đang theo đuổi và học hỏi theo hướng high fashion, và Hương nghĩ là khi mà mình có cái cơ hội đối diện với bản thân mình, đối diện với khó khăn, đó là cái động lực lớn để Hương cố gắng nhiều hơn. Như là ban đầu chúng ta đã nói, nếu mà chị có thể thì chị sẽ luôn bảo vệ 6 bạn, nhưng mà có những điều nó sẽ là mất như ý và bắt buộc chị phải lựa chọn. Hằng thì cũng không mong cầu cũng như đặt cái cảm giác như mình trách móc ở người đối diện của mình nhiều, mà mình lấy về sự chủ động cho bản thân của mình. Mình sẽ làm gì? Làm gì ở đây có nghĩa là mình sẽ train cho thí sinh của mình nó giỏi hơn, tạo cho họ động lực để họ có thể bản lĩnh hơn. Hương đang cần một cái sự đối diện để có thể giúp bản thân mạnh mẽ hơn, khác đi với Thiên Hương trước đây. Và với dòng suy nghĩ hồi nãy của em chia sẻ thì chị nghĩ là em đủ thuyết phục khi đứng trong vòng nguy hiểm đó và quay trở về. Cũng là cái cơ hội để Hương có thể chia sẻ nhiều hơn mà. Tại vì mình nghĩ là mình đủ năng lượng, mình đủ cái lực để mình có thể quay về với team của mình. Và bạn thứ hai sẽ vào vòng nguy hiểm. Khá là run ấy. Nhưng mà mình nghĩ rằng đó là chuyện bình thường. Khi mà mình làm một thí sinh thì sẽ có xác suất này, xác suất kia. Mình sẽ không biết được chuyện gì sẽ xảy ra với mình. Còn sau đây là cái quyết định không công tâm lắm, chú Nguyên Thanh. Không, thực ra thì em thấy phần thi của em ngày hôm nay nó cũng không được ổn ấy. Cái truyền tải về câu chuyện thì em nghĩ là em có, nhưng mà về high fashion như mọi người mong muốn thì em lại không. Chán, buồn lắm. Em rất dễ thương, rất đáng yêu. Và chị hiểu vì sao huấn luyện viên Hồ Ngọc Hà rất là cưng em. Em hiểu ý chị nói bạn đúng không? Muốn Thanh bình tĩnh, xem là mình sẽ nói chuyện gì với một người thầy cũ của mình. Cái khuôn mặt và cái ngoại hình của em nó sẽ khó tạo ra một cái bức hình high fashion. Thì tiềm năng trong chương trình này, các cái concept nó rất là high fashion. Thế thì đấy là cái điểm mà em có thể nói rằng đấy cũng là một cái sự công tâm của chị Giang. Bởi vì dù sao thì em cũng không phải là một thí sinh có cái bức hình được bình chọn ngày hôm nay. Đã là một thí sinh thì ai cũng muốn có một cơ hội ở lại, ai cũng muốn có một cái cơ hội để phát triển. Căng đây. Chiêu ai qua Hương Giang nữa. Mà thẳng thắn thì cũng không ai qua Thanh Hằng. Chị Thanh Hằng đưa em vào vòng loại thì em cũng linh tính như vậy rồi. Bởi vì em không ngại thử thách. Có những cái thử thách như ngày hôm nay thì mới cho em có nhiều cái trải nghiệm, có nhiều cái để mình học hỏi hơn. Có một chút xíu bất ngờ, tại vì Hương cảm nhận là hai bạn cũng là những thí sinh có tiềm năng và cũng có rất là nhiều kinh nghiệm. Chắc là Hà xin được chia sẻ trước. Mỗi một bạn là một màu sắc. Và hầu như các bạn đều là những người có rất nhiều kinh nghiệm. Hầu như các bạn thí sinh có kinh nghiệm trong cuộc thi này lại làm cho tất cả chúng tôi rất thất vọng. Không một ai mà như cái sự chờ đợi, kỳ vọng và wow, các bạn xứng đáng được tỏa sáng sau bao nhiêu năm miệt mài làm nghề mà vẫn chưa được tỏa sáng. Để nói về ngoại hình, Bùi Lý Thiên Hương, Hồng Hạnh, các bạn đang bị thua một điểm. Nghĩa là khi các bạn xuất hiện ở trên chương trình, khán giả coi hàng loạt tất cả các thí sinh thì họ cũng chưa nhớ bạn là ai. Em thấy chị nói câu đấy cũng đúng, thế nhưng mà hơn hết là dù sao em cũng là một người có ý chí phấn đấu. Dám đăng ký tham gia một chương trình như thế này là em đã chiến thắng bản thân em. Đó là Hà sẽ quyết định. Em nói đi. Em xin phép chị Hà em chia sẻ một chút xíu. Thật sự chị Hà là một người em rất là quý và em đã theo dõi chị Hà rất là nhiều, nhưng mà cũng rất là hơi tiếc tí xíu là ngày hôm nay có cơ hội nói chuyện với chị Hà lại là trong cái vòng loại này. Nhưng mà sau tất cả thì em nghĩ là nghịch cảnh nó không phải là họa mà nó là phúc. Phúc ở đây có nghĩa là khi mà chúng ta vượt qua nghịch cảnh đó thì chúng ta sẽ power hơn, mạnh mẽ hơn. Và nếu như mà chúng ta làm được một cái điều gì đó kỳ tích hoặc là làm bản thân mình tốt hơn thì đó chính là một câu chuyện truyền cảm hứng. Và ngày hôm nay em có mặt ở đây cũng do là em mong muốn với Super Mentor của em để mong rằng em có thể
thể hiện bản thân mình hơn. Em tự tin rằng là những cái kỹ năng chuyên môn cũng như là cái khả năng linh hoạt xử lý tình huống và khả năng nói trước công chúng, em hy vọng rằng chị Hà sẽ cho em một cơ hội để em có thể chứng minh khả năng của mình và những khả năng để trở thành một the new mentor, và em cũng mong muốn là chị Hà sẽ nhìn thấy được cái điều đó. Mình cũng mong muốn là truyền cái câu chuyện của mình từ cái việc mà một cô gái cố gắng bản lĩnh, kể cả việc là mình đối diện với cái vòng loại trừ để mình thử thách bản thân mình mạnh mẽ hơn để có thể tiến bộ hơn. Hai bạn của team huấn luyện viên Hương Giang, Trà My em rất thông minh. Tại sao bạn có bức ảnh 3 chọn, 3 yes? Tại sao cái bức ảnh mà bạn làm new mentor, bạn lead cả team được 9,5 điểm là đứng thứ nhì trên tố 4 team? Và tại sao bạn lại đồng ý vào đây? Có phải là huấn luyện viên của bạn, super mentor của bạn đang muốn giỡn mặt với tôi không? Dạ không ạ. Nếu như mà em đã làm tròn vị trí của một the new mentor thì không phải là 9,5 điểm mà nó phải là 10 điểm. Nếu như em đủ khả năng bao quát thì em đã làm cho bạn Hương Giang không phải lọng cọng đứng ở cái vị trí để che hết cái bố cục, và mọi người sẽ cảm nhận được cái bức hình của em nó có chiều sâu hơn rất là nhiều. Và em phải nhận cái trách nhiệm là bị mất 0,5 điểm như vậy. Nên em đứng ở vị trí này và em thấy cái quyết định của chị Hương Giang là công bằng. Cái người đứng đầu phải chịu trách nhiệm cho cái sản phẩm của mình. Ok. Em cần phải học hỏi nhiều thêm về cái khả năng bao quát và sự điềm tĩnh của mình. Thì em cũng sẽ xin anh chị một cơ hội để em có thể trau dồi thêm, bởi vì em nghĩ rằng cái em thiếu ở đây đó là cần một chút thời gian. Nếu em có thêm một chút thời gian nữa thì cái khả năng học hỏi của em sẽ phát triển lên và cái kỹ năng của em sẽ được toàn vẹn. Mình cảm thấy là mình đã quyết định đúng đắn khi mình tham gia cuộc thi này, vì mình cảm thấy mình được sống một lần nữa với lại môi trường thời trang và làm được những điều mình yêu thích, được chụp hình với tất cả các bạn. Nhưng chú Huyền Thanh thật sự hôm nay không đủ. Em không nên tồn tại ở trong cuộc thi này bằng sự may mắn nữa. Khi mà em đứng ở đây thì chắc chắn là em cũng sẽ có một cái lỗ hổng nào đó, thì chị Giang mới đưa em vào đây. Và em cũng nhận được những cái lỗ hổng mà em đang còn thiếu. Nhưng mà không có nghĩa là em không cố gắng. Và anh chị có thể thấy là thử thách từ đầu đến giờ, từ thử thách thay đồ đến thử thách chụp hình sen, anh chị có thể thấy là em cũng đã có những cái sự tiến bộ. Và cái thiếu sót duy nhất của em á là em thiếu cái sự high fashion. Nhưng mà em có thể đảm bảo và em có thể chắc chắn được là em cũng có thể tạo được những cái dáng high fashion. Như anh Tiến cũng có thấy được là trong cái thử thách hoa sen em cũng đã có những cái sự tiến bộ đó, và em cũng có cái sự học hỏi, cái sự cố gắng và trau dồi bản thân mình. Em mong muốn là anh chị cho em một cơ hội để em có thể là khẳng định và chứng minh bản thân mình thông qua những cái thử thách tiếp theo. Nếu như tôi phải loại thì tôi sẽ về với chồng con tôi, về ôm chồng ôm con khóc thôi, cũng không biết phải làm sao nữa. Em muốn nói ngắn gọn thôi ạ. Em là một người mẫu trẻ và em luôn khao khát tìm kiếm cơ hội cho mình phát triển. Trong team ngày hôm nay em là một người thiếu kinh nghiệm nhất. Thế nhưng mà ngay cái ngày đầu casting em đã được lời khen từ chị. Em có một gương mặt high fashion, có thể beauty queen và có một vóc dáng đẹp. Em rất mong muốn là mình có thêm một cái cơ hội ở lại để mình có thể học hỏi cũng như là cho anh chị thấy được rằng em đã tiến bộ hơn từng ngày. So với các chị trong team em thì em là người rụt rè, chưa có nhiều cái sự bứt phá. Hà sẽ chịu trách nhiệm loại 1 và Dược Sĩ Tiến sẽ loại 1. Em đã nói hết những cái trong thâm tâm của em, những cái mong cầu mong muốn của em. Vậy thì bây giờ sẽ là lúc mà Super Mentor Hồ Ngọc Hà phải đưa ra quyết định của mình là sẽ loại người mẫu nào. Hà hy vọng là các bạn sẽ biết rằng sự lựa chọn của Hà, nếu để muốn cho đội mình an toàn thì Hà sẽ lựa chọn bạn mạnh nhất. Nhưng hôm nay Hà sẽ lựa chọn bạn chưa kịp ghi dấu ấn trong lòng Hà, để nhường cơ hội cho những bạn mạnh hơn tỏa sáng. Khi mà ngồi trong phòng chờ
Hằng chờ đợi cái kết quả đó, thì Hằng nghĩ rất là nhiều trường hợp, và thường thì sẽ có trường hợp tốt nhất và cái trường hợp này sẽ xấu nhất ra sao. Chính vì vậy Hằng xúc động. Nhưng mà để mà bước tiếp thì chúng ta phải gạt qua cái cảm xúc nó nhất thời như thế để có thể lý trí hơn mà đi tiếp. Và Hà rất là xin lỗi team của Thanh Hằng là bạn Hồng Hạnh. Mình không nghĩ là ngày hôm nay mình làm không tốt. Mình thấy đẹp, team mình cũng thấy đẹp, và cả cái vị shoot the mentor của em cũng thấy đẹp. Thế nhưng mà đó là cuộc thi có thắng có thua. Có thể các vị mentor có một cái mắt nhìn khác hơn so bọn em. Xin mời thí sinh Lê Thị Hồng Hạnh. Khá là buồn bởi vì mới có tập 1 tập 2 thôi, chưa được cháy hết mình, chưa được thỏa sức mình trong cái cuộc thi này mà đã phải về. Thực ra khi mà các bạn bước vào đây, tôi nhìn các bạn, tôi đã có sự lựa chọn của mình. Tuy nhiên tôi vẫn cho các bạn một cái cơ hội thử xem các bạn có thể thay đổi được cái định kiến, cái quyết định đó của tôi hay không. Tôi sẽ cho một cái câu hỏi đối với 3 bạn còn lại. Bạn nào trả lời trước được thì cứ trả lời. Nếu bạn có quyền năng để nói chuyện với bất kỳ ai trên thế giới này thì ai sẽ là người mà bạn không muốn nói chuyện nhất? Theo cảm nhận của em thì em nghĩ là trong cuộc sống á, để tạo nên sự thành công thì bất kỳ ai cũng phải có cái sự quyết tâm và không bao giờ nản chí. Và nếu như mà một cái điều gì đó mà hoặc là một cái người nào đó mà em không muốn nói chuyện đó chính là người sẵn sàng bỏ cuộc. Tại vì bản thân em là một người rất là quyết tâm. Em là một cô gái đại diện cho sự quyết tâm và tinh thần chiến đấu. Điều đó cũng chứng minh qua những cái cuộc thi mà em thi. Em nghĩ là anh Tiến cũng biết em là một cô gái rất là quyết tâm và luôn luôn cố gắng thay đổi bản thân mình. Và em nghĩ là yếu tố quan trọng nhất để giúp một con người thành công đó chính là dù bạn thất bại bao nhiêu lần đi nữa thì bạn vẫn phải đứng lên ngay từ vị trí đó. Chắc chắn bạn sẽ trở thành người chiến thắng. Bởi vì có rất là nhiều người trên thế giới, những tỷ phú trên thế giới thành công ngay cả khi họ 50-60 tuổi, họ vẫn chấp nhận thất bại và đứng dậy. Và em tin cái điều đó, câu trả lời của em nó cũng rất là phù hợp với cái nghị lực cũng như là cái hành trình mà em sẽ tham gia tại The New Mentor. Chắc chắn là Thiên Hương sẽ không bao giờ bỏ cuộc, và nếu như có thất bại chắc chắn sẽ mang lại giá trị. Em muốn trả lời, em sẽ không nói chuyện với chính bản thân em ở tương lai. Vì sao? Vì em luôn luôn trân trọng tất cả mọi thứ ở hiện tại. Tuy có thể ngày hôm nay em vấp ngã, nhưng vấp ngã là một bài học để em đứng lên. Em sẽ tiếp tục đứng lên. Còn nếu như em thấy em quá ổn rồi ở tương lai, nhiều khi em sẽ từ bỏ. Và em sẽ không muốn tất cả mọi thứ gì ở tương lai em có khả năng nhìn thấy và em ý vào nó. Mọi người luôn hỏi rằng là em dự kiến sẽ đi được bao lâu trong chương trình The New Mentor. Em luôn luôn trân quý. Thế nên em sẽ cố gắng bước từng tập một trong cuộc thi của The New Mentor. Nếu như em có một cơ hội để không được nói chuyện với một người nào đó trên thế giới thì em không muốn nói chuyện với những người bỏ mặc gia đình mình. Em biết là chuyện gia đình thì không nên nói ra, nhưng mà em đã giữ cái cảm xúc ấy quá lâu rồi. Và em muốn một lần nói để cho anh trai em hiểu được rằng là gia đình là cái cốt lõi cuối cùng, là cái duy nhất để mà mình quyết định được là cái việc mình có thành công hay không, và quyết định được là mình là một con người như thế nào. Cái câu hỏi vừa rồi là một cái câu hỏi mà nó sẽ không có cái đáp án đúng hay sai, mà nó chỉ là một cái câu hỏi để thử xem cái tư duy và góc nhìn của các bạn như thế nào thôi. Thật ra từ đầu, người mà Tiến lựa chọn sẽ không phải là cái người mà Tiến sắp nói tên ra ở đây. Nhưng cái quyết định của Tiến đã thay đổi, và Tiến muốn có một cái bài học cho tất cả các bạn. Bởi vì một trong những cái yếu tố để mà mình thành công đó là phải có lập trường, không dễ dàng bỏ cuộc. Và nếu như mình cảm thấy mình không xứng đáng có mặt ở đây, mình không phải là người mẫu làm tệ nhất trong hoạt động vừa rồi, thì không lý do gì mình phải xung phong vào đây cả.
Bây giờ em rảnh không, anh rảnh không? Riêng cái này mấy người phải vỗ tay mới xứng đáng với một cú lật kèo wow dành cho Thanh Hằng. Hết luôn. Và bây giờ sẽ là bạn tiếp theo được giữ lại. Xin mời. Chỉ cảm thấy đó là một cái sự không trân trọng cơ hội. Đó là cái sự cả nể đối với cái lời nói của huấn luyện viên, của Super Mentor. Hay thậm chí đó là cái sự không biết trân trọng cái cơ hội mình đang có. Và nếu cứ tiếp tục giữ cái việc cả nể này, không giữ vững lập trường này và không nói lên được tiếng nói riêng của mình, thì các bạn cũng không thể nào trở thành the new mentor được. Cho nên rất xin lỗi, Tiến sẽ loại Bùi Lý Thiên Hương. Oh my God. Thiên Hương là một người đã tham gia một cuộc thi nào đó, chắc chắn sẽ có sự nghiên cứu, tìm hiểu. Sẽ không bao giờ có Thiên Hương làm tốt mà xin vào vòng nguy hiểm. Tại vì bản thân em muốn có thử thách và đây cũng là lần đầu tiên của em. Em rất là trân trọng cơ hội này và em mong là anh Tiến sẽ suy nghĩ lại. Chị có một điều muốn chia sẻ với Hương nhé. Dạ. Là chị nhìn thấy được cái khát khao của em. Dạ. Chị cũng nhìn thấy được cái tham vọng của em. Dạ. Nhưng em biết không, thực sự những cái lời chia sẻ của em nó không có trọng tâm và nó quá nhiều. Nó làm người đối diện nghe họ không muốn nghe nữa. Em phải biết cái điểm yếu của mình. Hiện tại em đang nghĩ nó là điểm mạnh, nhưng nó là điểm yếu. Em có khả năng nói, nhưng em chưa biết đi vào trọng tâm em muốn nói cái gì. Đối với Hương á, Hương là người không có ngại nghe những lời gọi là đánh giá, phán xét. Mà khi những cái lời chê, những lời góp ý đó chính là động lực để mình tốt hơn. Và Hương là người luôn luôn lắng nghe và luôn luôn thích được nghe những cái điều góp ý. Em sẽ rút kinh nghiệm từ những lời đóng góp của chị Hà. Không biết là anh Tiến có suy nghĩ lại không? Điều chị Hà vừa nói cũng chính là cái anh cảm nhận. Và anh nghĩ rằng là cho dù đi thêm 1 tập, 2 tập hay đi tới cuối chương trình đi chăng nữa, thì cái điều quan trọng nhất là dừng lại ở thời điểm nào thì mình sẽ có bài học ở thời điểm đó. Và đúng như tất cả các bạn chia sẻ, nếu các bạn có thể nhìn nhận được rằng cái sự thất bại hay cái sự dừng lại nó chỉ đơn giản là lúc mình thu được cái gì, thì anh hy vọng ngày hôm nay Bùi Lý Thiên Hương sẽ thu được đúng chính xác cái điều chị Hà nói về em. Và nếu em thay đổi được điều đó, em sẽ có thể thành ngôi sao. Bởi vì em có gần như đầy đủ mọi thứ, nhưng mà em chưa biết xài nó một cách tốt nhất, tối ưu nó để em tỏa sáng. Và anh thì trước giờ sẽ không thay đổi lời mình đã nói ra. Dạ, em sẽ rút kinh nghiệm. Em cảm ơn chị Hà, cảm ơn anh Tiến rất là nhiều. Ở trong một cái game show thì maybe cái người mà chưa phải là cái người tệ nhất cũng có thể ra đi bất cứ lúc nào. Xin mời thí sinh Bùi Lý Thiên Hương. Về team của chị Thanh Hằng. Không sao, cánh cửa này đóng lại, chắc chắn sẽ có cánh cửa mới mở ra. Cái hành trình thì nó còn dài lắm. Thành công thì mình phải chấp nhận những cái thử thách thì mình mới đạt đến thành công được. Biết đâu, nó là một cái hành trình mới. Có thể là Thiên Hương sắp tới đi hát, sao mọi người nhớ ủng hộ MV của Thiên Hương. Giờ bạn thể hiện cái ánh mắt đó cho tất cả mọi người ngồi ở đây thấy được điều đó nha. Ok. Thì quyết định là quyết định nằm trong tay em mà. Thì có kết quả, chị nghĩ là cái quan trọng hơn đó là mình nhìn từng người, họ đang suy nghĩ gì và họ sẽ làm gì, cái điều đó quan trọng. Và trên hết, chị nghĩ là mọi người đừng dùng hai từ công bằng nữa. Mình cũng đã vừa mất đi 2 thành viên, thì đó cũng là một cái động lực cho team của Hằng là phải chiến mạnh hơn và chiến vì bản thân của các bạn, cũng như là chiến cho 2 thí sinh vừa phải ra về. Em thấy quyết định của anh có vẻ đúng đắn hơn nhiều rồi đó. Chào chị Hà, chào Khuê nha.
cô ấy có nói nữa thì mọi chuyện nó cũng chỉ thế. Và Hà vẫn luôn ở trong tư thế là bình thản và giải quyết mọi chuyện một cách êm đẹp và thẳng thắn, thế thôi. Trải qua nhiều cung bậc cảm xúc, hai người mẫu đầu tiên phải nói lời chia tay với The New Mentor, người mẫu toàn năng 2023 chính là Hồng Hạnh và Thiên Hương. Cục diện bất ngờ thay đổi khi đội của Super Mentor Thanh Hằng mất đi cùng lúc hai ứng viên đầy tiềm năng. Cảm ơn nhà tài trợ công nghệ và phong cách Samsung Galaxy Z Flip 5 nhập bộ linh hoạt đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn nhà tài trợ Tresemme tóc vào nếp vượt chuẩn salon đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn nhà tài trợ địa điểm Renaissance Riverside Hotel Sài Gòn đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn nhà tài trợ vận chuyển Audi Việt Nam đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn thương hiệu trang phục Hà Linh Thư đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn các thương hiệu trang phục Sido, Hà Linh Thư, CDM, Trang Hana, trang phục nghệ sĩ tuồng chèo, nhà thiết kế Thạch Linh, Shoes, Trang Boost, Accessory, Ngô Mạnh Đông Đông, Nails, Nail Stick by Bang Mỹ Nguyên đã đồng hành cùng chương trình. Chặng đua đến danh hiệu cao nhất của chương trình vẫn còn dài phía trước với những thử thách khó khăn đang chờ đón. Chỉ có những chiến binh mạnh mẽ nhất mới có thể trụ lại, và ai sẽ đặt dấu ấn chiến thắng đầy ấn tượng. Đón xem The New Mentor, người mẫu toàn năng. Chương trình phát sóng vào thứ 6 hàng tuần lúc 20 giờ trên kênh Hương Giang Entertainment.